Cô gái xinh đẹp kia đã ế thâm niên tận 30 năm mà không một mảnh tình vắt vai. Vì lẽ đó mà ngày hôm nay cô và đội ngũ nhân viên đã tạo ra một app hẹn hò. Mục đích là để giúp những người độc thân vui tánh có chỗ hàn huyên tìm nửa kia của mình. Nhưng một điều trớ trêu đã xảy ra khi bị một bình luận nặc danh cà khịa về tình trường của cô giám đốc. Cứ thế để ra rẻ trước bàn dân thiên hạ, cô đã chốt hạ rằng mình sẽ tìm được người yêu trong vòng 3 tháng thông qua app hẹn hò. Tại một tầng cao của một công ty lớn, cô gái đang giàu dĩ kia là Triệu Giang Nguyệt là giám đốc của nơi này. Hôm nay cô phải tăng ca làm việc đến tận khuya để cống hiến hết mình cho tư bản. Vì ngày mai có một buổi diễn thuyết trước công chúng và cô đang phải lên kịch bản VIP Pro cho nó. Cô đây thì rất xinh đẹp có, tài năng có, tài chính thì cũng có nhưng tiếc thay người hoàn hảo quá thì không có ai dám yêu. Cho nên cô đã ế tận 30 năm thanh xuân mà chưa có một mối tình nào và mắc một căn bệnh cánh cá chọn canh, đó là khó yêu. Ở một cái xã hội hiện đại như này nhưng cô dường như bị lạc lõng giữa tình đôi lứa. Nhưng mà nghề chọn người chứ người không chọn nghề. Dù không có kinh nghiệm tình trường nhưng cô lại là giám đốc của một công ty liên quan đến chuyện yêu đương lớn nhất Trung Quốc. Trái ngược với nữ tổng tài lắm tài nhiều của Thiếu Tình Yêu kia thì chàng trai này là Cố Gia Tâm, được mệnh danh là tay đua thiên tài. Cùng với một profile khủng nên người đời hay gọi anh là vua hẹn hò. Đẹp trai, cao ráo, cơ bụng 6 múi nên việc tìm bạn gái đối với anh ta như con bò rụng cọng lông cây me rụng lá. Ngày hôm nay anh ta phi chiếc mô tô phân khối lớn để tìm nữ tổng tài kia. Còn cô bên trong thì đang chuẩn bị cho chiến dịch livestream nên thanh niên cũng ngồi đợi một lúc. Bên cạnh Giang Nguyệt là cô cháu gái có tên Trịnh Đa Hỷ là một fan cứng đu các idol. Mà cô nào thì cháu đó, cháu gái này cũng ế thâm niên giống như người cô của mình. Có lẽ vì lẽ thường tình đó nên họ rất thân nhau. Trong công ty chuyên về hẹn hò này còn có một nhân vật xuất chúng khác được gọi với cái tên Tiền Tinh Tinh. Cô ấy là một blogger tình cảm nổi danh trên mạng xã hội cùng với biệt danh là nữ hoàng yêu đương, luôn đưa ra những giáo án chuẩn chỉ để giúp mọi người độc thân ở đất nước triệu dân này có bến đỗ. Và dĩ nhiên với kinh nghiệm về tình yêu như thế nên cô đã có chồng. Giang Nguyệt cùng Tinh Tinh vừa là bạn thân, vừa là đối tác làm phát triển nên công ty lúc bấy giờ. Tinh Tinh cũng khuyên sau buổi livestream ngày hôm nay thì Giang Nguyệt phải đi kiếm các cánh đàn ông để hẹn hò. Và cô ấy đã lên hẳn một danh sách toàn trai đẹp cơ bụng 6 múi, to, cao, trắng thơm cho bản thân mình thỏa sức chọn lựa. Dù xem thì có vẻ ngạc nhiên và thích thú, nhưng Giang Nguyệt thì vẫn vương vấn một người đàn ông tên Hứa Ninh Viễn. Vì lẽ đó mà cô không để tâm tới những người đàn ông đẹp mã của cô bạn mình chọn lựa. Trở về phòng cô nàng đang đọc thoại một mình thì nhận ra Gia Tâm đang ở đây. Thắc mắc khi trong phòng mình lại có trai trẻ, cô liền hỏi cậu là ai. Nếu cô thành tâm muốn biết thì tôi cũng xin hân hạnh được trả lời. Sau màn giới thiệu ngắn gọn xúc tích thì cô nàng cũng nhận ra tay này là con của chủ tịch. Và trước đó bà ấy có nhờ Giang Nguyệt đào tạo cho thằng con trai cưng của bà cách điều hành công ty. Vì sớm muộn trụ sở này cũng thuộc về tay anh ta. Biết vậy cô cũng giao việc cho anh ấy làm thì bị gọi là bà chị. Sau đó anh còn khuyên bảo cô rằng không cần nghiêm túc như vậy đâu, vì bản thân mấy tháng nữa phải về Mỹ đua xe rồi. Chính vì vậy Gia Tâm đã đưa ra một cái deal hời cho cô. Khi anh nhận ra họ đều bị chủ tịch gây sức ép nên muốn Giang Nguyệt mắt nhắm mắt mở để mình tự do. Đổi lại cái ghế giám đốc của cô vẫn được giữ nguyên, dù biết là đồng tiền quyết định ý thức. Nhưng Giang Nguyệt vẫn một mực chối từ và muốn anh ta phải đi theo mình làm theo lời giám đốc. Gia Tâm cũng đâu có vừa, thấy bà chị này đã lớn tuổi nên liền cà khịa cô nếu theo cái đà khó tính này thì chắc sẽ ế cả đời. Bỏ qua việc vừa gặp nhau đã lời qua tiếng lại, ai cũng hơn thua thì lúc sau họ cũng đến buổi livestream để quảng bá về ứng dụng trực tuyến. Ứng dụng này sẽ là cầu nối tình yêu cho các bạn trẻ tìm thấy nửa kia của mình đang còn độc thân vui tánh có cơ hội gặp nhau. Và nó được gọi là Love Note, dường như khởi đầu mọi thứ đều diễn ra rất thuận lợi. Cho đến khi một bình luận nặc danh hỏi rằng sếp Triệu am hiểu tình yêu như vậy sao vẫn chưa có người yêu. Lời đánh đá này khiến Giang Nguyệt nhận ra người cà khịa cô không ai khác chính là tên trẻ trâu đứng bên ngoài. Quả nhiên chính Gia Tâm là người đã gửi bình luận khó nói đó. Việc này cũng đã khiến xảy ra nhiều hệ lụy, cộng đồng mạng bắt đầu lộn xộn trước câu hỏi đó khiến cả trường quay nhốn nháo. Cũng may Tinh Tinh ở bên đã giải nguy cho cô bạn ấy bằng những lời nói đầy thuyết phục của mình. Nhưng nào có ngờ cô bạn mình lại có bản tình hơn thua. Giang Nguyệt lại tự ràng buộc mình vào việc sẽ giúp người dùng hết ế trong vòng 3 tháng. Lời nói gió bay khiến cả đám há hốc mồm vì thông tin chấn động này. Còn thanh niên bên ngoài vẫn tìm cách phá buổi trực tiếp này nên đã cố tình phá luôn nguồn điện. Buổi livestream cứ thế mà bị ngắt ngay câu nói của Giang Nguyệt. Việc này đồng thời khơi gợi con thú trong người Giang Nguyệt phải gầm lên. Mọi người sau đó cũng kéo vào xem sếp Triệu của họ xử lý tên trẻ trâu kia ra sao. Vì đây là buổi live vô cùng quan trọng được chuẩn bị trong nhiều tháng. Gia Tâm thì thừa biết điều đó nên cậu ta đã chuẩn bị sẵn tinh thần để được đuổi việc và tự do tự tại. Nhưng cho cậu ta nghỉ việc đồng nghĩa với việc cô nhận bàn thua nên cô đã từ chối lời thỉnh cầu đó và bỏ qua lỗi lầm của cậu. Giang Nguyệt sau đó đã cho hắn về phòng suy nghĩ lại việc làm hôm nay của mình. Gia Tâm ra bên ngoài cũng tự làm thân với mọi người, khiến ai lấy đều thán phục thanh niên này. Vì tính cách cả lơ phất phơ và bất cần đời của trai đẹp. Tối đó khi mọi người tan làm hết, chỉ để lại Giang Nguyệt cùng Gia Tâm ở văn phòng, thì cô đã nhận được món quà sinh nhật của sếp Hứa Ninh Viễn mà lòng vui hơn hẳn. Kết quả là quên luôn Gia Tâm đang ở bên ngoài đợi. Thế là anh đã làm gì đó với nguồn điện khiến nó chập chờn rồi tắt luôn. Một màu đen bao trùm lấy Giang Nguyệt khiến cô hoảng hốt. Như bản thiết kế vĩ đại mà anh ta tự nghĩ ra, Gia Tâm đã khiến bà chị 30 này sợ hãi đi ra ngoài. Nhưng thứ không nghĩ tới chính là việc Giang Nguyệt có máu liều ăn nhiều. Cô ngay lập tức dùng cái mũ bảo hiểm đập cho Gia Tâm tơi tả. Cứ thế cả hai người như chó với mèo ấy thế mà lại môi chạm vào môi nhau trông rất tình tứ. Giang Nguyệt sờ được cơ bụng 6 múi của anh cũng nhận ra người bên dưới là ai.
bảo hắn đứng dậy trong khi vẫn ngồi đè lên người. Thanh niên số hưởng này ra tâm thì cũng chúc mừng sinh nhật bà chị, bảo cô nếu thả mình ra bản thân sẽ làm tất cả những gì cô ấy muốn với gương mặt rất đáng yêu. Thế nhưng đâu có dễ như vậy, Giang Nguyệt đã được chủ tịch Kim nhờ nên vẫn muốn chịu trách nhiệm với cậu ta đến phút cuối. Trở về nhà sau một đêm dài mệt mỏi, cô liền gọi cho bố mẹ đến ăn sinh nhật thì họ lại đang bận nên chỉ gửi bánh đến cho con gái khiến cô hơi hụt hẫng. Mà cô nào biết được rằng cái bánh sinh nhật lại được gửi đến phòng của Gia Tâm mới chuyển đến. Và với cái kiểu vô lo vô nghĩ của mình, đang đói bụng nên anh liền đánh chén quả bánh ngon bổ trước cửa nhà mình. Cho đến khi đọc được địa chỉ cần giao ở tầng dưới thì cũng lật đật đem xuống trả lại. Giang Nguyệt cũng rất ngạc nhiên khi thanh niên này ở ngay tầng trên, và càng kinh ngạc hơn khi cái bánh của cô chỉ còn một chút. Cô rất bức xúc liền quay sang bắt đền Gia Tâm vì hôm nay là sinh nhật mình. Anh thì cũng không tệ đến mức đó, thấy cô nàng sống một mình còn phải ăn mì gói vào ngày sinh nhật. Chấp niệm trong thanh niên khiến anh cũng nhận ra lỗi lầm của mình nên liền bày trò để an ủi bà chị đẹp. Mở tủ lạnh ra thấy mấy quả trứng sót lại, anh cũng nghĩ ra cách tạo một cái bánh mới bằng những thứ rất đơn giản. Việc làm này cũng khiến Giang Nguyệt vui hơn nhiều, đồng thời thấy được điểm tốt trong vô vàn điểm xấu của thanh niên. Hôm sau ở văn phòng, Giang Nguyệt tự vào ứng dụng của công ty để tìm bạn đời thì nhận ra bản thân đúng là bị mắc chứng khó yêu. Quả thật kết quả cho ra là 100% cô sẽ không lấy được chồng. Chính vì vậy cô nàng cần làm sao để chỉ số phần trăm này giảm xuống như người thường thì mới thực hiện được cam kết trong vòng 3 tháng sẽ thoát ế. Bà đi ra xem Cố Gia Tâm đến làm chưa thì thấy mọi người đang bàn tán xôn xao về vụ hẹn hò của mình. Thấy tên khó ưa kia chưa có đến, bà cũng gọi điện tới giục hắn đi làm. Sau đó thì giao một đống bàn khảo sát cho Đa Hỷ, bảo cháu gái cùng Gia Tâm làm chung. Dù bằng mặt nhưng không hề bằng lòng và khá là bức xúc với quyết định này của bà. Nhanh chóng cả hai đã ra ngoài phát bản thảo cho người đi đường, tuy có cố gắng nhưng không đáng kể. Sau đó anh chàng liền nghĩ ra cách khác để mau chóng hoàn thành. Gia Tâm đưa Đa Hỷ đến trường đại học, với nhan sắc trời phú của mình thì thật sự công việc dễ dàng hơn hẳn. Lúc sau khi đi ngang qua một trung tâm tìm bạn đời, Gia Tâm bất ngờ thấy Giang Nguyệt đang ở trong đăng ký hội viên. Thấy vui vẻ quá trời nên liền đi vào để trêu ghẹo. Vào đó anh chàng cũng đăng ký rồi nêu ra những sở thích, tính cách, tuổi tác của người cần tìm giống y hệt bản đăng ký của Giang Nguyệt. Ngay lập tức họ được kết nối với nhau, mà quay ra nhìn khiến bà hơi ngượng. Nào ngờ buổi khảo sát bí mật của sếp Triệu đến trung tâm tình yêu này bị bại lộ thân phận. Cô cũng đứng lên yêu cầu mọi người rằng họ cần thêm danh sách những người trên 30 tuổi vào hồ sơ để tìm nửa kia cho họ. Lúc sau khi ra ngoài, bà chị cũng hỏi lý do cậu ta có mặt ở đây. Thì Gia Tâm bảo sợ cô không tìm được ai trong kho dữ liệu sẽ hụt hẫng nên mới đăng ký để bà khỏi mất mặt trước nhân viên. Cả hai sau đó nảy ra ý tưởng kết nối yêu thương cho 100 người mà giao lại kế hoạch cho Gia Tâm làm. Gia Tâm cũng gọi điện cho người quen làm ở công ty khác có ứng dụng tương tự ở đây để hỗ trợ. Kết quả đến tối anh ấy đã làm xong khiến Đa Hỷ ngạc nhiên, vì phòng kỹ thuật cũng không làm nhanh được. Gia Tâm đang đâu thì cậu bạn thân ở Mỹ gọi tới hỏi thăm, vô tình thấy được Đa Hỷ trong màn ảnh nhỏ mà rất ngạc nhiên. Hỏi tên thì nhận ra đây chẳng phải bạn học cũ đó sao. Tan ca Gia Tâm phóng thẳng đến bệnh viện cao cấp để thăm người anh em tốt Khang Chiết đang nằm bất tỉnh nhân sự. Cũng vì người này mà Gia Tâm đã đồng ý với mẹ học cách quản lý công ty để bà cứu lấy Khang Chiết. Hai người gặp nhau nói chuyện vài câu đã cảm thấy không hợp vì mỗi người lại có lý tưởng sống riêng. Và Gia Tâm hoàn toàn không muốn kế thừa đại nghiệp của mẹ. Vào thăm người anh em tốt vì đua xe mà thành ra thế này. Gia Tâm cũng an tâm hơn, mong sao họ sẽ sớm được đua xe với nhau như trước. Cậu kề bên kể cho bạn thân nghe về một ngày làm việc của mình dạo gần đây và chẳng ngày nào mà cậu cảm thấy vui và hạnh phúc cả. Mong rằng sau khi làm xong thì 3 tháng sau có thể quẩy hết sảy con bà Bảy. Hôm sau vì Gia Tâm đã hoàn thành tốt công việc nên Giang Nguyệt đã cho về sớm. Thanh niên sau đó hí hửng đến quán bar gặp tụi bạn thân ai nấy lo của mình, mà không biết bản thân sắp gặp rắc rối. Trong công ty lúc này Giang Nguyệt đã nhận ra Khứa kia dùng bản mẫu của bên đối thủ cạnh tranh mà không khỏi tức cái lồng ngực. Không lòng vòng như Hải Phòng, cô nhanh chóng đến quán chúng nó ăn chơi để tìm người về khiến Gia Tâm sợ hãi. Nhờ mấy đứa bạn che giúp mình trốn khỏi mỹ nữ cùng công việc. Kết quả thì vẫn bị túm như thường và cũng biết được Gia Tâm đúng là dùng các câu hỏi của bên đối thủ cạnh tranh thật. Nhưng anh ta cũng không hề biết người bạn chí cốt của mình lại đối xử với mình như thế. Bởi ra xã hội phải biết phân định đâu là bạn đâu là bè để khỏi mắc họa vào thân. Vì việc này có thể làm công ty họ bị kiện, đồng thời khiến tất cả nhân viên làm cùng dự án bị ảnh hưởng. Gia Tâm thấy bản thân mình sai nên cũng thành tâm xin lỗi. Về văn phòng thấy hai người vì mình mà phải làm lại toàn bộ cho đúng kế hoạch. Anh cũng xin hỗ trợ và được chấp nhận. Tử Hào ở bên cạnh cũng chỉ cho anh tận tình từng bước để làm cho đúng. Làm việc cật lực đến tận sáng ngày hôm sau để bù cho sai sót của mình. Không những vậy anh đồng nghiệp còn nói tốt về Gia Tâm trước giám đốc khiến cô an tâm hơn về cậu trai trẻ này. Ra ngoài thấy thanh niên vẫn đang ngủ liền đến gọi dậy cho về nhà nghỉ ngơi. Vì đã làm suốt đêm hôm qua, đến buổi trưa Giang Nguyệt đang đói thì Gia Tâm lại mang đồ ăn tới. Nói là mời mình ăn chung, đồng thời gửi lời xin lỗi chân thành đến cô ấy thêm một lần nữa. Lý do là vô cùng thuyết phục nhưng thứ Gia Tâm sợ chính là bị bà chị này mách mẹ của mình. Vì như vậy cơ hội trở lại trường đua sẽ gian nan hơn rất nhiều. Đang tâm tình thì cái vòi nước nhà Giang Nguyệt bị hỏng, thế là nước cứ thế mà bắn tùm lum lên hai người. Nhìn thấy cô e thẹn khi thấy ngược tấn công 6 múi phòng thủ đến từ mình. Từ đó Gia Tâm cũng hỏi xem có phải thật sự cô chưa hẹn hò bao giờ đúng không. Bà chị ngại ngùng cũng bỏ mặt làm ngơ cho qua. Cũng muốn giúp đỡ trong việc thoát ế trong 3 tháng thì Giang Nguyệt từ chối. Vì nghĩ kế hoạch của mình sẽ thành công. Kế hoạch đó được gọi là đêm của các tinh anh độc thân với quy mô khá lớn gồm 100 cặp đôi để làm sao ghép họ lại với nhau.
Tinh Tinh vì là bộ mặt đại diện nên cũng được Giang Nguyệt giao cho nhiệm vụ dẫn chương trình. Cô ấy cũng vui vẻ đồng ý rồi bảo tối nay sẽ qua nhà Giang Nguyệt ngủ nhờ một đêm vì chồng dạo này tăng ca suốt và cần một người bạn như cô để tâm sự. Tối đó Da Hỉ cũng được gọi qua cho đông vui. Ở bên trên Gia Tâm cũng đã đăng ký vào làm các cặp đôi được chọn để âm thầm giúp đỡ giám đốc của mình. Hôm sau mọi thứ đều đã được chuẩn bị một cách kỹ lưỡng. Giang Nguyệt cũng diện lên mình một bộ cánh rất tuyệt vời. Nhưng khi quay qua nhìn anh chàng Gia Tâm thì cô dường như bị thu hút bởi vẻ ngoài lịch lãm mà anh ta toát ra. Anh ta cũng hỏi hôm nay mỗi người sẽ có một nhành hồng để tặng đối tượng mình thích. Liệu giám đốc của chúng ta được mấy cành đây? Chị đây thì rất chi là tự tin bảo chắc chắn sẽ hơn Gia Tâm nên anh ấy cũng đưa ra một giao kèo. Nếu cô nàng mà nhận được nhiều hơn, mình sẽ làm theo mọi yêu cầu được đưa ra. Thế là hai bên cũng chấp thuận giao kèo tiến vào sảnh chính bắt đầu cuộc chơi ngay lập tức. Màn giới thiệu của Tinh Tinh cũng rất đặc sắc và cũng làm tinh thần của mọi người phấn khích và vui vẻ hưởng ứng. Ngay khi bước vào cuộc chơi, Gia Tâm đã cho thấy khả năng thu hút của mình dễ dàng tán đổ một cô gái yêu xe. Còn với Giang Nguyệt thì hơi gian truân khi cũng được người đến hỏi mà câu đầu tiên bà nói với người ta rằng anh chưa kéo khóa quần. Lời nói thẳng thắn ấy đã khiến anh ta ngại ngùng mà vội bỏ đi. Đối tượng tiếp theo của cô là ông giám đốc phía công ty khác mà bà cũng ngỏ lời xin hoa nhưng vẫn không được. Quay ra nhìn Gia Tâm thì thấy đã thu được 3 bông hồng rồi. Đẹp trai đúng là luôn có cái giá của nó. Đối tượng tiếp theo của cô là một thanh niên dân anh chị, lúc anh lúc chị. Đã vậy còn đến đây PR sản phẩm đều. Cứ như vậy Gia Tâm đã gần như chiến thắng áp đảo giám đốc của mình. Sau đó anh đi tới cà khịa, cảm thấy thắng như này cũng không vẻ vang gì. Anh chàng quyết tâm phải khiến Giang Nguyệt phục sát đất. Lần này họ sẽ thi xem ai làm đối phương rung động trước, mà tặng hoa thì coi như chiến thắng chung cuộc. Vừa dứt câu Gia Tâm đã tung ra tuyệt chiêu đem nhành hồng, ban đầu nói là để dành tặng giám đốc khiến tim cô nàng đập thình thịch. Thế nhưng một tin nhắn đã cắt đứt trò đùa này của anh làm Giang Nguyệt bỏ đi tìm người gửi tin ngay. Không ai khác đó chính là người tình trong mộng xưa cũ của cô, anh giám đốc Hứa Ninh Viễn mà cô thầm thương trộm nhớ. Đang vui thì Gia Tâm đến phá đám khen Ninh Viễn được nữ giám đốc của mình nhắc đến rất nhiều, nghe lời này làm cô gượng gạo. Lúc sau để chuộc lại lỗi lầm, Gia Tâm cũng đưa cô nàng về còn tận tình cài dây cho nàng. Trên xe anh cũng tỏ ra là người có kiến thức yêu hơn hẳn người khác, anh đưa ra rất nhiều lời khuyên cho chị gái ế trả chơi này. Trách lúc nãy Giang Nguyệt lại từ chối lời mời của Ninh Viễn, vì đó là một cơ hội tốt để họ đến được với nhau. Đến khi về tới thanh niên lại làm trái tim của cô gái đó rung thêm lần nữa, nói muốn được dạy cô cách yêu. Chị đây nghe vậy cũng kéo cổ hắn lại, cảnh báo là đừng có giở trò đấy, nếu không sẽ không cho anh ra khỏi công ty đâu. Gia Tâm lúc này bộc bạch tâm tình, nói rằng ước mơ của mình là trở thành nhà vô địch trong giải đua xe, chứ không phải kế thừa gia tài của mẹ. Và cuộc đua năm nay rất quan trọng với mình, nên hãy để Gia Tâm này giúp bà chị thoát ế. Đổi lại hãy để thằng em này có cơ hội trở lại cuộc đua đã định sẵn kia. Về tới phòng, Giang Nguyệt cũng nhớ lại ngày tháng mới bước chân vào công ty và được Ninh Viễn chỉ bảo tận tình. Buồn nhất là khi biết anh đã có người trong lòng, người buồn duy nhất không phải cô ấy mà bên này Tinh Tinh cũng rất buồn. Trước bàn dân thiên hạ thì cô tỏ vẻ là người thấu hiểu tình trường, nhưng mấy ai biết rằng khi về đến nhà, Tinh Tinh lại tháo cái mặt nạ giả tạo đầy vui vẻ đó ra để rồi lại buồn bã khi chồng bỏ bê cô liên tục. Hôm sau đến công ty, Giang Nguyệt rất ngạc nhiên khi phòng cô đã được dọn dẹp ngăn nắp, cùng đó là một bó hoa tươi được để lên chậu. Gia Tâm cũng đi vô nhận công lao về mình, còn lấy ra kế hoạch thoát ế cấp tốc để bà chị kiểm tra, để thêm phần chắc chắn có thể giúp nữ giám đốc khó tính này thoát ế trong 3 tháng. Anh cũng đến mời Da Hỉ đi ăn uống. Tại đây cô nàng mới kể cho thanh niên nghe về sự tích của bà dì mình cùng với sở thích của người lớn tuổi ấy, để đổi lại nửa năm uống trà sữa miễn phí từ Gia Tâm. Còn về tình cảm của giám đốc Hứa với cô ấy không đi đến đâu, cùng là vì lúc trước kia anh ta có một người bạn gái đã mắc bệnh mà không may qua đời. Giang Nguyệt thì rất tự cao và không muốn thành vật thay thế của người ta, nên đến giờ mãi vẫn chìm đắm vào công việc. Ngày hôm sau theo kế hoạch, Gia Tâm sẽ rủ cô nàng khó tính đi hẹn hò, cũng là để cô ấy trải nghiệm cảm giác yêu và được yêu là như thế nào. Thanh niên này cũng kiếm được một bộ đồng phục cấp 3 cho Giang Nguyệt mặc, giúp cô trẻ hóa về mặt hình thức khiến cô nàng rất vui. Đến hôm sau cả hai đều mặc bộ đồng phục để đi hẹn hò. Đây cũng là lần đầu tiên cô ấy cảm nhận được cách một chàng trai mời người phụ nữ lên xe, cùng đó là được ôm cái vòng eo 6 nút chất nịt của chàng ta. Đến thăm trường mình từng học năm nào đã thay đổi rất nhiều khiến cô nàng rất vui vẻ. Còn bất ngờ hơn khi nhà trường đã lên danh sách những học sinh xuất sắc tại trường và trong đó có ảnh của cô khiến cô rất ngại ngùng che đi. Cứ như vậy họ tham quan đến tận tối rồi nói về các cặp đôi yêu nhau tại đây. Anh bắt cô phải nắm tay nhưng thấy cô hơi ngại nên chỉ cho nắm tay áo thôi. Họ cũng đến nơi bí mật của các cặp đôi trong trường, nhìn thấy những cái tên quen thuộc hồi xưa học cùng mình. Tại đây Gia Tâm cũng hỏi nhỏ xem tình đầu là khi nào thì chị đây không chịu nói mà tỏ ra rất căng thẳng. Anh cũng viết tên mình cùng bà chị lên tường cho hợp khung cảnh tình tứ này, hòng đánh thức trái tim đang ngủ yên của cô. Cô đang rất rung động một chút thì thanh niên lại hét lên tôi thích em Triệu Giang Nguyệt, khiến bảo vệ chạy đến đuổi bắt. Cứ thế cả hai nắm tay nhau bỏ chạy y như những đứa trẻ. Khi nhớ lại những cảm giác hồi còn đi học quả thật nhộn nhịp và luôn tươi trẻ. Hôm sau một chuyện động trời đã xảy ra khi chồng của Tinh Tinh bị bắt gặp ở hộp đêm với một cô gái lạ. Người chịu ảnh hưởng nhất chính là một người nổi tiếng như cô khiến Tinh Tinh rất buồn. Giang Nguyệt cũng gọi tới để hỏi thăm thì Tinh Tinh lại không cho qua gặp, đồng thời nói vụ kia là hiểu lầm. Thế nhưng ngay khi cúp máy cô ấy chỉ biết ngồi vừa ăn vừa khóc một mình để quên đi sự việc lần này. Thật nhanh vài ngày sau vụ việc đó cũng được chấm dứt. Khi cả hai vợ chồng đã lên tiếng đó chỉ là hiểu lầm và cô gái kia chỉ là bạn, về góc độ của người xem thì họ cũng tin. Nhưng khi xem được video đó, Giang Nguyệt đã nhận ra điểm bất thường.
Cô cũng hỏi Gia Tâm xem cậu có tin vào video đó không thì cậu cũng không biết. Chỉ biết việc này ít nhiều cũng có lợi cho công ty vì đã có nhiều người biết đến hơn sau vụ của Tinh Tinh. Gia Tâm thì nghĩ cô ấy rất xinh đẹp, chắc sẽ có cách giữ chồng. Còn nếu Giang Nguyệt vẫn lo thì vào buổi ghi hình tiếp theo có thể hỏi trực tiếp. Về đến nhà, Gia Tâm bất ngờ gặp được cô nàng Lý Yên Nhiên tự nhận là bạn gái của anh ấy mới về nước. Ngay khi vào nhà, cô ấy tỏ ra rất thích thú mà nhảy lên giường nằm, hỏi tại sao nhỏ biết mình ở đây thì biết rất đơn giản. Còn lý do về thì là rất chán khi không có anh ở bên, muốn được dọn qua đây sống cùng thì bị từ chối. Hôm sau Tinh Tinh lại lên sóng một lần nữa, nhưng ánh mắt đã khác trước khiến hai người kia bận tâm. Xong việc vào phòng thì Giang Nguyệt vô tình nhìn thấy giấy chứng nhận ly hôn của cô bạn mà không thể bàng hoàng hơn. Đến lúc này rồi thì Tinh Tinh mới không tỏ ra mạnh mẽ nữa, thừa nhận tất cả. Hôm đó anh ta đã nói ra mình đã hết yêu vợ rồi và muốn chấm dứt tại đây với một giao kèo họ không công khai việc đó vào lúc này. Giang Nguyệt thì cũng động viên cô bạn hứa sẽ không tha cho tên bội bạc kia. Bên này Gia Tâm nhận được cuộc gọi từ thằng bạn mà rất ngạc nhiên. Khi cậu ta đã về nước còn đến tận công ty tìm mình nữa chứ. Họ thì không nói chuyện bằng lời mà rủ nhau đi đua xe để giải bày tâm tư. Thế nhưng khi cầm lái, Gia Tâm lại nhớ đến khung cảnh của Khang Chiết khiến anh bị ngã. May mà đồ bảo hộ đã bảo vệ cho Gia Tâm khỏi chấn thương. Tề Hằng cũng rất lo mà động viên anh bạn đừng nghĩ mãi về chuyện đó nữa, rồi sớm thôi Khang Chiết sẽ tỉnh lại đoàn tụ với họ. Bên này Tinh Tinh đang ăn uống vô độ để quên đi buồn đau, vì khi trước cô ấy cũng từng đánh mất tình yêu vì bản thân quá mập. Người an ủi cô ấy năm đó cũng là Giang Nguyệt và đến hiện tại vẫn vậy. Cô nàng luôn có mặt kịp thời nấu ăn cho người bạn tội nghiệp này để trả thù tên chồng vũ phu. Tối đó cô nàng đã biến thân thành nhân viên massage để dạy hắn một bài học. Ngay khi xác nhận được mục tiêu, bà đây đã trói hắn lại mà tấn công bằng nước lạnh rồi từ từ hành hạ. Thế nào người cô hành lại là Gia Tâm khiến cả hai bất ngờ vì đây là phòng riêng của tên Trương Hạo kia. Giải thích được khúc mắc, Giang Nguyệt cũng nói cho thanh niên biết việc họ đã ly hôn rồi nên mình mới đến đây để trả thù. Về phần Gia Tâm dù bị đánh oan, nhưng vẫn phải chấp nhận cảnh bị Giang Nguyệt đem ra kỳ cọ bằng bàn chải để xóa chữ ở sau lưng đi. Loại mực kia thì rất khó có thể tẩy được nên đó là cách tốt nhất trước khi Gia Tâm bị mất mặt. Dùng mọi loại bàn chải mà vẫn không xi nhê gì, đành phải liều lấy cái cọ nồi ra mà kỳ cọ khiến tiếng kêu thất thanh của Gia Tâm vang vọng khắp nơi. Kết quả đến tận hôm sau dòng chữ xấu hổ đó vẫn còn trên lưng làm thanh niên rất xấu hổ. Còn Giang Nguyệt thì vui, cô thì cũng đền bù bằng cách cho thanh niên một ân tình. Muốn gì thì cứ nói, nghe lời này thì anh mới chịu rời đi ra. Đến ngoài thấy Da Hỉ đang buồn hỏi thì biết bạn chung nhà của nhỏ dọn ra ở cùng bạn trai. Mà bà này làm công ăn lương làm gì có tiền mấy phải gánh tiền nhà của hai người nên mới buồn. Thanh niên nghe vậy đành hứa sẽ tìm bạn mới thay vào thì nhỏ mới tươi lên một chút. Người phù hợp nhất với bà này chắc chắn là Tề Hằng rồi. Tối đó cậu ta cũng đến xem phòng và được Da Hỉ chào mừng một cách nồng nhiệt, mà không nhận ra thanh niên này lúc trước từng học cùng mình. Tề Hằng thấy vậy cũng giới thiệu lại thì nhỏ mới chạy xung quanh để xem. Lúc này mới nhớ ra đây chẳng phải người bạn 10 năm trước. Nói chung hồi đó cả hai cũng thích nhau mà Tề Hằng lại phải đi du học nên mới chia xa. Còn hiện tại mới về nước cũng đang tìm nhà, vô tình thấy bài đăng của Gia Tâm nên đã đến đây. Da Hỉ ban đầu thì muốn tìm bạn nữ, nhưng biết đây là bạn cũ thì cũng an tâm mà chấp nhận. Thanh niên cũng ôm cái mặt vui vẻ về thu dọn làm Gia Tâm kinh ngạc. Hóa ra khứa này về là vì nhỏ kia chứ không có phải vì người bạn tốt này. Hôm sau khi Giang Nguyệt tham dự buổi tiệc của hội bạn vô tình lại thấy cảnh Ninh Viễn tay trong tay với người khác. Được thêm đám bạn lắm mồm, sợ sẽ mất mặt nên cô đây đã nhắn tin cầu cứu Gia Tâm. Nhờ anh đóng giả bạn trai mình, thanh niên này cũng đang trốn con bé Yên Nhiên kia nên đã đồng ý ngay. Nhưng không bữa ăn nào miễn phí, anh có một điều kiện là tuần sau cho mình nghỉ một buổi. Một lát sau khi hội bạn về hết chỉ còn lại Giang Nguyệt đang say. Ninh Viễn cũng đến hỏi thăm thì Gia Tâm mới đến đưa nàng ra về. Đến nhà cô ấy vẫn tỏ ra nguy hiểm luôn rình rập khi hốc thêm mấy lon bia nữa cùng Gia Tâm. Kết quả là họ cùng say mềm nhũn mà nói ra những lời thật lòng với nhau. Cái kết cho một bữa tiệc rượu say bét tè nhè là tỉnh lại với bộ dạng mặt mèo hửi. Bà lại thấy Gia Tâm nằm ngủ ngay bên cạnh mà rất lo lắng cho cơ thể 30 năm trong sáng của mình. Thanh niên còn trêu chọc bảo nếu xảy ra chuyện gì, chị phải chịu trách nhiệm đấy, khiến chị đây càng thêm bực mình. Sau khi thấy bộ dạng mặt mèo của mình, chị cũng đuổi đánh trai trẻ lên bờ xuống ruộng mà nhớ lại hôm qua lúc say đã nói mấy lời ngại ngùng. Đến công ty làm Da Hỉ có hỏi Gia Tâm về Tề Hằng vẫn FA phải không thì biết đúng rồi, nhưng cậu ta vẫn đang thương nhớ người xưa. Còn là ai thì thanh niên không có nói. Bên này Giang Nguyệt đang đi cà phê cùng Tinh Tinh mà kể ra vụ chung giường kia. Cô khuyên cô bạn cần đề phòng vì đã mất niềm tin vào đàn ông. Tuy vậy nhưng Tinh Tinh vẫn mong người bạn này được trải nghiệm cảm giác yêu là thế nào, vì lúc yêu nó rất hạnh phúc. Tối đó cặp đôi bạn cũ cũng đi ăn buổi đầu tiên chào mừng Tề Hằng trở lại. Hỏi về lý do năm đó chuyển đi thì thanh niên bảo vì bị bố mẹ ép buộc, chứ thật ra đã có người trong lòng. Da Hỉ thì tưởng là hoa khôi của trường năm ấy thành ra lại dở hơi. Hôm sau khi Giang Nguyệt đến làm việc cùng chủ tịch thì cũng được bà nhờ quan sát thằng con của mình thêm chút. Ngoài ra khi nghe tin Gia Tâm đã có bạn gái, lòng cô như thắt lại vì họ là Thanh Mai Trúc Mã. Cô cũng tự nhủ rằng cậu ta có bạn gái thì liên quan gì đến mình mà lên tinh thần để làm việc hăng say. Lúc sau Gia Tâm cũng ghé chơi thì bị chị đây giận cá chém thớt, mắng bắt đi làm việc, nói những lời đanh đá khiến thanh niên cũng khó lòng mà hiểu tâm can của phụ nữ. Sau đó anh này cũng phát hiện ra, trong mục danh sách khách hàng cần mai mối có tên của Ninh Viễn mà đưa cho Giang Nguyệt xem. Thấy in tư của anh ta khiến cô bàng hoàng, tự nghĩ cô gái hôm trước với anh ta không có quan hệ gì. Chính vì vậy tối đó hai cô bạn thân lại ngồi lại với nhau để giải bày sự tình. Tinh Tinh để giúp cô bạn mình cũng nhắn tin cho Ninh Viễn hẹn gặp riêng và anh ta cũng đồng ý.
Lúc sau vừa đưa Tiễn Tinh Tinh ra về thì Gia Tâm chạy sang lánh nạn, bảo có cô em gái chơi chung từ nhỏ cứ bám lấy mình. Giang Nguyệt thì cũng ok để cậu ta trốn mà không nhận ra trước đó đã bị Yên Nhiên theo dõi. Với trí nhớ đỉnh cao của mình, cô nàng này dễ dàng nhập đúng mật khẩu mà vô xem thì không thấy người đâu. Ở tầng dưới, Gia Tâm biết sắp đến bà chị sẽ đi gặp Ninh Viễn liền tìm cách giúp đỡ để họ thành đôi. Dù không chơi đồ nhưng cả hai vẫn đưa mình vào hoàn cảnh lúc đó để Giang Nguyệt dần thích ứng với việc đó. Cảm giác khi tay chạm tay vẫn như lúc trước khiến tim cô nàng đập thình thịch. Tâm rối bời không biết là đang yêu Ninh Viễn hay là yêu chàng trai trẻ kém mình 8 tuổi này nữa. Hôm sau đúng như dự định, cô đã lên xe của Ninh Viễn để đi hẹn hò, nhớ những lời Gia Tâm dạy đụng chạm với đối phương. Giang Nguyệt định đụng chạm một tí nhưng rồi lại thôi. Bước 2 chạm tay nhân lúc gọi món thế nhưng vẫn thất bại thảm hại. Cách nói chuyện của đôi bên cũng vô cùng nhạt nhẽo mà không có điểm chung và cũng không đi đến đâu cả. Gia Tâm cũng hỏi thăm tình hình rồi chỉ cho cô nàng cách dẫn dắt mở đầu câu chuyện. Thế nhưng vẫn là chẳng nói được gì lên hồn ngoài công việc và công việc. Ngay cả khi anh ấy có mở lời trước bảo cô có gì muốn nói với mình không thì cô vẫn chẳng thể nói gì. Đến hôm sau gặp lại Gia Tâm, cô cũng không dám nhắc lại vụ hẹn hò hôm qua thật tồi tệ. Tinh Tinh cũng gọi đến hỏi thăm thì bà lại nói về chuyện công việc khiến cô ấy cũng bó tay chấm canh. Chuyện tình cảm của Tề Hằng với Đa Hỷ cũng chưa có tiến triển gì. Gia Tâm thì cũng biết ý để cho họ có không gian riêng. Tâm sự được một lúc thì cả hai cũng ấp úng hỏi đối phương xem đã thích ai chưa. Nhưng kết quả là vẫn không nói ra việc thích nhất là đối phương. Bên trong công ty, Gia Tâm đang tán phét với đồng nghiệp vui vẻ thì nhận tin có một cô nhân viên mới xin vào làm. Ngó ra xem thử thì thấy đó lại là Yên Nhiên, khiến thanh niên cứng họng. Kéo ra chỗ khác hỏi lý do thì biết do anh tránh mặt mình lâu quá nên mới xin vào làm, coi anh chạy đi đâu. Mọi người trong đây thì vẫn chưa biết ra thế khủng của Gia Tâm nên anh cũng cầu xin nhỏ em đừng nói ra bất cứ thứ gì liên quan đến mình hết. Nhỏ cũng ra điều kiện là Gia Tâm không được trốn mình nữa. Nhưng khi dù anh đi ăn thì Giang Nguyệt lại đến gọi thanh niên đi làm việc. Yên Nhiên với bản năng thiếu nữ đã dần cảm nhận được đối thủ của mình chính là người phụ nữ U30 kia. Lúc sau có cuộc gọi từ bác sĩ đến báo cáo tình trạng của Khang Chiết làm Gia Tâm vội vã phóng đến xem. Ca phẫu thuật sau đó thì cũng thành công nhưng để tỉnh lại thì vẫn hơi khó, cần theo dõi một thời gian nữa. Anh thì cũng ở bên động viên mẹ của Khang Chiết không cần lo lắng. Chuyển cảnh đến ngày hôm sau, lúc Ninh Viễn đến làm việc tại công ty của Giang Nguyệt. Tại đó anh ta gặp được Yên Nhiên mà không khỏi ngạc nhiên. Vì hôm trước đã từng gặp qua ở quán cà phê và rất ấn tượng với sự lạc quan của cô gái đáng yêu này. Hỏi chuyện thì mới biết nhỏ đến là để tán đổ bạn trai và cách gọi đó chỉ là từ một phía. Nên cô đây quyết tâm tán đổ trai đẹp 6 múi Gia Tâm cho bằng được. Hai người kia thấy họ có vẻ thân cũng vô diễn thuyết mà chẳng ai chú tâm vào công việc cả, chỉ nghĩ về người xung quanh bản thân. Gia Tâm dường như cũng đã có phần bồ kết người chị U30. Anh tỏ ra quan ngại về việc để Giang Nguyệt đi gặp Ninh Viễn. Còn về phần của cô, khi thấy Yên Nhiên cứ quấn lấy chàng trai trẻ mà cũng từ chối lời mời đi chơi của cậu ấy. Kết quả hai người cùng một nhịp đập đã đến xem cùng một bộ phim vào cùng một thời điểm. Ngay khi nhìn thấy đối phương họ cũng mỉm cười vô tri rồi lại nói chuyện với nhau như bình thường. Cả hai vào khu vui chơi để trượt băng khiến tâm trạng tốt hơn hẳn. Chuyển cảnh, Gia Tâm về nhà thăm mẹ đồng thời cảm ơn bà đã giúp tìm bác sĩ giỏi để phẫu thuật cho anh bạn. Ngoài ra vụ yêu đương của mình với Yên Nhiên, Gia Tâm cũng xin từ chối vì chỉ coi cô nàng là em gái mưa. Không muốn mẹ dây dưa vào việc này, anh sau đó cũng đi ăn cùng nhỏ này nói về chuyện tình cảm với nữ giám đốc. Gia Tâm bảo mình không có gì, thế nhưng khi Yên Nhiên nói về việc Ninh Viễn có tình ý với cô ấy thì điều này lại khiến anh ta cảm thấy hụt hẫng và cay cú. Về công ty thì biết tin Giang Nguyệt đang gặp khó với bản hợp đồng cũ mà khách hàng chỉ thích làm việc với Ninh Viễn, nên cô cũng đành gọi điện tới nhờ anh ấy giúp đỡ. Thanh niên cũng đi vào hỏi chuyện thì cô đây lại nhờ dạy mình chơi golf để giao lưu với khách hàng. Gia Tâm cũng ô sờ kê kèm một điều kiện cho mình mượn xe để đi đón bạn gái từ Mỹ về. Thì cô ấy nhất quyết không chịu, thấy vậy anh mới cà khịa rằng cô có tình ý với mình hay sao. Nghe lời này cảm thấy chột dạ nên cô ấy mới cho mượn. Cả hai tới điểm hẹn thì mới ngỡ ra bạn gái từ Mỹ về theo cách nói của Gia Tâm chính là chiếc khối phân lớn được nhập khẩu từ Mỹ. Nó cũng là con xe mà anh ấy tham gia giải đua trong năm nay, cũng là để hoàn thành lời hứa với người bạn kia. Tại đây nghe được câu chuyện cảm động của Gia Tâm, cô nàng cũng có cái nhìn khác về bộ môn mô tô này. Đồng thời cũng dặn anh phải cẩn thận vì nó rất nguy hiểm. Xong việc họ lập tức đến sân golf để tập những thao tác cơ bản trong vòng 1 tuần. Anh chàng cũng gần gũi mà chỉ bảo tận tình cho cô đến tận tối. 1 tuần nhanh chóng cũng trôi qua, Giang Nguyệt đến điểm hẹn cùng Ninh Viễn để gặp khách hàng và cũng được anh ấy chỉ dạy cách chơi. Thế nhưng đến khi gặp khách hàng thì ông ta lại không muốn hợp tác mấy, còn bắt cô phải chơi cùng ông ta một ván. Ngay khi vung gậy đầu tiên, cô nàng đã làm sai tư thế khiến cổ tay đau đớn. Gia Tâm lập tức có mặt cứu nguy. Với lời lẽ cùng mối quan hệ của mình, ông ta cũng biết đôi phần về anh ấy mà đồng ý chơi một ván. Rất nhanh hợp đồng đã được ký kết khiến Giang Nguyệt mừng rỡ. Ở một bên khác, Yên Nhiên gặp lại Ninh Viễn liền kích bác anh ta về chuyện của hai người kia để anh ta chủ động hơn. Vì họ cùng có một mục đích nên cũng kết bạn để tương lai còn giúp đỡ nhau chiếm được tình cảm từ người mình thích. Tối đó gặp Tinh Tinh để kể về ngày hôm nay, nhưng mà toàn nói về công việc khiến cô ấy chán nản. Bà này thì vẫn rất nhớ chồng, mỗi tội lại bị chặn nên đã tìm cách khác để dụ anh về. Anh ta khi biết nhà mất điện đột ngột cũng quay về ngay thì thấy bản thân đã bị lừa còn bị vợ cũ dụ dỗ. Anh thì lạnh lùng nói đã đóng tiền điện cả năm cho cô rồi, chỉ cần cô đây không phá thì sẽ không sao hết, sau đó liền ra về làm Tinh Tinh hụt hẫng. Ở bên này, Gia Tâm cũng hẹn Giang Nguyệt ra quán ăn mà kể về con nhóc Yên Nhiên lúc nào cũng bám lấy mình. Từ nhỏ cô bé đã tỏ ra vô cùng nguy hiểm khi đã muốn kết hôn cùng Gia Tâm, bắt anh phải bảo vệ mình suốt đời.
Cứ như vậy đến khi lớn lên lúc nào Gia Tâm cũng dính vào rắc rối vì nhỏ đó. Ngay cả việc tỏ tình có là do Yên Nhiên chủ động nhưng lần nào cũng bị từ chối. Ấy vậy mà cô ấy vẫn kiên trì được đến bây giờ. Nói về việc Gia Tâm thích ai thì anh lại nhìn về phía cô ấy mà không biết phải nói gì. Việc này cũng làm cho Giang Nguyệt hơi bất ngờ. Dạo gần đây Giang Nguyệt cũng nhận ra cô cháu gái của mình đang tiến gần hơn với tình yêu, nhưng cô vẫn ra vẻ nào chịu thừa nhận. Đến công ty nhận được cuộc gọi từ đối tác hỏi về hợp đồng vẫn chưa được gửi qua khiến Giang Nguyệt rất giận. Việc này thì do Gia Tâm phụ trách, mà hôm qua anh đi đua xe lố quá quên mất luôn vụ đó liền bị cô nàng mắng cho trận. Thanh niên này cũng giận giám đốc đến tận tối nhưng cũng làm lành ngay sau đó. Hôm sau đích thân chủ tịch cũng đến làm việc với mọi người trong dự án mới, cũng là để xem màn diễn thuyết của thằng con trai khiến ai cũng hài lòng. Anh cũng đến xin mẹ nếu thấy mình chăm chỉ như vậy, hãy thả mình ra để còn tập luyện chuẩn bị cho cuộc đua nữa. Bà thì chưa chịu thả ngay mà vẫn bắt ở lại thêm một thời gian. Vài ngày sau là lễ tình nhân, cũng là dịp đặc biệt để công ty quảng bá thêm về app Love Note của họ. Vẫn như mọi khi, Yên Nhiên sẽ là người mua đồ tặng Gia Tâm khiến mọi người trong công ty ngạc nhiên. Thế nhưng ánh mắt của Gia Tâm lại chỉ nhìn về hướng có Giang Nguyệt. Yên Nhiên thì cũng đứng ra làm cầu nối tặng quà thay cho Ninh Viễn làm cô khá vui. Để cảm ơn, cô ấy cũng đến hỏi ý kiến của Tinh Tinh xem tặng gì cho Ninh Viễn để đáp lễ, và cũng được cho vài lời khuyên bổ ích. Ở bên này Gia Tâm cũng đi ăn cùng Tề Hằng nói về vụ yêu đương của họ. Cả hai đều tưởng người kia thích người nọ nên từ chối đi chơi cùng nhau. Gia Tâm đành nói ra việc Đa Hỷ rất thích thằng bạn để tiếp thêm động lực cho boy lành tính này. Biết vậy Tề Hằng cũng lấy hết dũng khí đi đến buổi diễn Đa Hỷ đang xem, cũng nhờ mối quan hệ tốt cậu đã được lên sân khấu tỏ tình với người mình yêu. Mọi hình ảnh của họ từ hồi cấp 2 cũng được chiếu lên, cùng những lời thật lòng và chân thành nhất đã khiến người con gái kia cảm động. Kết quả hai người cũng đã chính thức đến được với nhau. Ở bên này Gia Tâm cũng đến chỗ Giang Nguyệt xem tình hình, vừa để trốn khỏi bàn tay của Yên Nhiên. Vô tình cô nàng đã không may bị trẹo tay, kết quả là bị bó bột một bên và được Gia Tâm ân cần giúp đỡ. Về đến nhà anh chàng này phải làm mọi việc thay Giang Nguyệt khiến cô rất vui. Cô không ngờ là Gia Tâm lại còn có tài nấu ăn khá ngon này nữa. Đến khi định lau hộp cơm trên môi anh thì cô nàng cảm thấy tên này rất đáng yêu. Không biết là do tuổi mình lớn hơn mới thế hay do bản thân đã yêu Gia Tâm lúc nào không hay nữa. Đang đâu thì Ninh Viễn gọi điện đến. Bị những lời bên ngoài của Gia Tâm làm anh bận tâm khi cô đang được cậu ta chăm sóc. Ở bên kia cặp trai tài gái sắc sau đến được với nhau thì vô cùng hạnh phúc. Nhớ lại năm đó khi còn đi học chắc chỉ một mình Đa Hỷ là nhớ tới sinh nhật của cậu ta. Kể về chuyện đó khiến Tề Hằng rất ngại. Đa Hỷ cũng hỏi xem sinh nhật năm đó anh ước gì thì biết ước năm nào cũng được ở bên ăn sinh nhật cùng cô nàng. Nghe lời tâm tình ngọt lịm này khiến cô nàng ngại ngùng. Anh còn đem cái điện thoại từ thời cổ chí kim ra cho cô nàng xem, tin nhắn đầu tiên họ gửi cho nhau vẫn còn. Nó là bằng chứng cho tình cảm mà họ theo đuổi đến tận giờ. Họ cũng hôn lấy nhau trong sự hạnh phúc của đôi lứa. Vì suốt nhiều năm qua thì bản thân họ ai cũng mong chờ cái ngày này tới. Bên này cặp đôi hạnh phúc thì ngược lại là sự cô đơn của cô gái xinh đẹp Tinh Tinh. Trong ngày lễ tình nhân nhưng không một cánh đàn ông nào bên cạnh vỗ về cô. Đang sầu đời uống rượu thì có một tên đều đến gạ gẫm. Kết quả lại bị một tay luật sư hâm mộ Tinh Tinh đuổi đi. Trong cơn say họ kể về chuyện tình yêu cũng như việc Tinh Tinh đã ly hôn mà không nghĩ ngợi gì. Hôm sau Ninh Viễn có đến thăm Giang Nguyệt mà vô tình Gia Tâm vừa mua đồ ăn về. Hai tình địch gặp nhau mà có gì đó cấn cấn mãi mới mở lời chào nhau. Ở đây hai người đàn ông cùng cạnh tranh làm đồ ăn cho Giang Nguyệt khiến cô bối rối. Không ngờ một ngày mỹ nữ như mình lại được hai người khác giới nấu ăn cho. Hôm sau khi ba cô nàng lại tề tựu để chúc mừng tình yêu của Đa Hỷ thì Tinh Tinh cũng nói ra các dấu hiệu cho thấy đang thích ai đó. Mà lạ thay các dấu hiệu này khiến Giang Nguyệt cảm thấy vô cùng quen thuộc. Vì cô đã từng được Gia Tâm thể hiện ra mà cô không hề hiểu do thiếu kiến thức yêu đương. Lúc về bỗng dưng trời đổ cơn mưa khiến thang máy tạm dừng hoạt động, lên đến phòng thì lại quên mất chìa khóa. Vô tình cũng gặp Gia Tâm và được anh mời về lau khô người trước. Tại đây thanh niên cũng hỏi xem Giang Nguyệt có muốn ở đây ngủ không, mình sẽ nhường cái giường cho cô. Còn tận tụy xoa bóp cổ chân cho nàng thế này thì chối từ kiểu gì cho được. Không biết tại sao nhưng Giang Nguyệt ngủ ở nhà người khác lại ngủ rất ngon. Đến khi Gia Tâm đi mới chịu tỉnh, anh cũng đã chuẩn bị mọi thứ khiến cô nàng này thích thú. Háo hức đi lại xung quanh khám phá không gian riêng của anh có gì đặc biệt. Đến công ty Giang Nguyệt cũng cho mọi người đi chơi một chuyến mà giao lại nhiệm vụ cho Yên Nhiên. Nhỏ này đang mơ tưởng đến việc được ở gần Gia Tâm thì lại thấy màn hình máy tính của anh để ảnh cô gái nào đó, nên rất bực, lập tức gọi điện thông báo cho đồng minh về buổi đi chơi hôm đó để chuẩn bị kế hoạch tách hai người kia ra. Sáng hôm sau đến điểm du lịch, Yên Nhiên cũng dành chỗ ngồi với Gia Tâm, nhưng anh lại chẳng mảy may đến cô ấy khiến trái tim cô có một nốt trầm. Đang nghĩ cách làm anh ấy để tâm đến mình thì vô tình hai cái thuyền va chạm. Đúng lúc Giang Nguyệt đang đứng tạo dáng, kết quả lại khiến nhỏ rụng xuống nước, buộc Gia Tâm phải nhảy xuống vớt lên. Thấy cảnh họ gần gũi, Yên Nhiên cũng đẩy nhanh kế hoạch kêu ông chú Ninh Viễn đến ngay còn kịp. Thế nhưng đến tối khi tách ra để đi chơi theo cặp, hai người kia bằng cách thần kỳ nào đấy cũng đến được với nhau để đi chơi cùng. Họ vào một căn nhà hoang thám hiểm, trong khi hai người kia bị lạc mất cũng đến trạm thông báo tìm người. Còn mọi người trong team chẳng hề mảy may đến việc đó và vẫn tận hưởng buổi đi chơi vui vẻ này. Được một lúc sau khi đi tìm, bốn người lại chạm mặt với cảnh Giang Nguyệt tay trong tay cùng Gia Tâm. Biết nếu còn chậm trễ mình sẽ đánh mất cơ hội nên ngay khi về Ninh Viễn đã nói ra những lời chân thành. Cộng thêm việc lời hứa thoát ế trong 3 tháng của cô nàng với khán giả nên anh đã ngỏ ý muốn đến với cô ấy. Cảnh này thì cũng được Gia Tâm ở một bên quan sát. Đúng lúc mọi người cũng tới làm anh giật cả mình. Cũng vì mọi người tới quá đông nên Giang Nguyệt cũng chưa trả lời ngay, nhưng cảnh tượng ấy khiến Gia Tâm tan vỡ phần nào.
Lát sau thấy anh có vẻ say, cô nàng cũng đến hỏi thăm thì bị Gia Tâm hỏi về mấy lời lúc nãy Ninh Viễn nói. Biết thanh niên đã nghe hết, cô nàng cũng dìu lên phòng để lại hai người kia trong sự cô đơn. Yên Nhiên thì cũng đem phòng mình cho Ninh Viễn để được ở bên Gia Tâm, mà gọi mãi không thấy ổng ra mở cửa. Kết quả là vẫn về phòng và thấy được Ninh Viễn cũng dùng rượu để giải tỏa. Kết quả cũng phải ngồi bên dưới để ngủ. Đến sáng hôm sau anh ta tỉnh lại thấy nhỏ như vậy cũng không đánh thức mà đi vệ sinh các kiểu con đà điểu. Yên Nhiên thì vẫn hồn nhiên đến hỏi hôm qua chúng ta ngủ cùng nhau à, khiến anh giám đốc cũng bó tay. Không biết tại vì họ đều không được nửa kia thích hay không mà cảm giác đã gần gũi hơn trên mức bạn bè. Cả hai cùng đưa ra lời khuyên động viên đối phương khiến họ vui lên một tí. Ngay khi họ trở lại làm việc, các đồng nghiệp cũng đồn ầm lên. Khi thấy giám đốc của họ đi ra từ phòng của Gia Tâm, điều này đã khiến Yên Nhiên lên cơn mất quyền kiểm soát. Phẫn nộ lao vô phòng định hỏi lý lẽ thì bị anh kéo ra ngoài. Tại đây Gia Tâm nói họ trong sạch, đồng thời nói mấy câu khiến cô nàng bé bỏng này rất chạnh lòng. Mặc dù biết là cô dành tình cảm cho mình rất nhiều, biết vậy anh cũng nói hết lòng mình rằng đã cố cho nhỏ biết tâm tư. Nhưng Yên Nhiên lại cứ sống mãi trong lý tưởng của bản thân mà không nhận ra tình yêu thì lại bắt nguồn từ hai phía. Nếu một trong hai đã không có cảm giác có bắt ép ra sao cũng chẳng đi đến đâu cả. Nghe được những lời đau lòng đó, Yên Nhiên cũng phải thốt lên rằng em ghét anh rồi chạy đi mất. Lúc sau Da Hỉ đến nói thấy nhỏ đang khóc một mình. Còn về vụ của bà dì vẫn chưa có tiến triển gì nhiều, Gia Tâm cũng cho biết hôm trước đúng ra là có tiến triển rồi, nhưng bị mình phá mất. Da Hỉ cũng hỏi xem anh ấy có tình cảm với dì cô phải không, thì anh cũng không giấu giếm mà thành thật nói có. Cô nàng này thì được Gia Tâm giúp đỡ rất nhiều, cũng muốn trở thành fan của họ và ủng hộ cho tình yêu này. Thanh niên được đà cũng hỏi về sở thích để tạo ra cảnh tỏ tình lãng mạn quyết 1910 với Ninh Viễn. Da Hỉ thì ở với dì rất lâu nhưng cũng chả biết bà thích gì khác ngoài việc tăng ca. Nghe những lời này khiến anh bó tay chấm cơm. Giang Nguyệt ở bên này cũng kể cho Tinh Tinh nghe việc đã được tỏ tình nhưng cảm giác không như ý muốn. Còn về chuyện của Tinh Tinh dạo này cũng đã đơm hoa kết trái khi cô là một người lành tính tốt bụng. Giờ đây khi độc thân vui tánh thì cô lại được anh luật sư tên Vincent để ý đến. Tối đó Gia Tâm đến thăm thằng bạn, đồng thời kể ra việc mình sắp tỏ tình. Nhân tiện mượn chân dung của Khang Chiết để tập tỏ tình luôn. Trở lại với buổi đi ăn của Tinh Tinh cùng Vincent thì họ lại gặp được chồng cũ của cô ở đây nên khá bối rối. Hai bên cũng chào hỏi nhẹ nhàng rồi cũng rời đi, làm Tinh Tinh mất hứng thú bỏ về luôn. Tại nhà cô nhìn lại những bức hình của hai vợ chồng rồi đem đốt tí nữa thì gây hỏa hoạn. May mà Trương Hạo có mặt kịp dập lửa mà vẫn rất lo lắng cho vợ cũ. Anh ta cũng trách mắng cô vài câu rồi bỏ đi luôn, việc này càng làm Tinh Tinh điên tiết. Ngày hôm sau là một ngày đặc biệt do Gia Tâm sắp đặt để tỏ tình. Cộng thêm sự trợ giúp từ hai người bạn, anh đã dễ dàng mời được sếp vào phòng kín để bắt đầu cuộc chơi. Rất nhanh những hình ảnh của cô nàng được chiếu lên, cùng với đó là những lời đến từ tận đáy lòng của Gia Tâm. Cứ tưởng việc này sẽ thuận lợi, nhưng khi đưa cho nàng ký bản thảo thì cô lại giả vờ rằng đây chỉ là một màn diễn trong dự án của họ, sau đó bỏ đi. Cứ tưởng là sẽ được hai đứa kia an ủi, thế mà Gia Tâm lại phải trông thấy cảnh chúng nó phát cơm chó cho mình. Giang Nguyệt thì cũng rối bời không kém, liền đến xin ý kiến cô bạn thân. Đầu tiên là với Ninh Viễn, dù họ rất hợp nhau nhưng khi nghe anh muốn đến với mình, bản thân lại chần chừ không đồng ý. Còn về Gia Tâm, bản thân lại nghe thấy trái tim mách bảo và nó đập như điên như dại. Tí nữa thì đã đồng ý rồi, lý do không đồng ý là sợ Gia Tâm chỉ đang tuổi trẻ nông nổi sinh ra cảm giác yêu đương với mình. Tinh Tinh thì chơi lớn khuyên cô làm giá tí, để mà từ từ tận hưởng cảm giác được theo đuổi và chọn ra người ưng ý nhất. Ngày hôm sau đến công ty, Giang Nguyệt lại được Ninh Viễn rủ đi đến chỗ cô cháu gái sắp kết hôn để chào hỏi các đối tác. Gia Tâm cũng ở bên để nghe ngóng tin tức, tìm cách đối phó. Bất ngờ thay cô cháu gái này của Ninh Viễn lại là bạn của Yên Nhiên nên nhỏ cũng sẽ tham gia cùng. Biết ông chú này sẽ đi cùng Giang Nguyệt, Yên Nhiên cũng mách nước cho Ninh Viễn. Cả hai cùng đi mua đồ thì được nhân viên tưởng nhầm là một cặp, đến khi Yên Nhiên vô thay đồ cũng nhờ anh ta kéo khóa giúp, khiến Ninh Viễn thấy được tấm lưng đó rồi khen nhỏ mặc rất đẹp. Yên Nhiên thì kêu ông chú này đem đến tặng Giang Nguyệt thì anh cũng làm theo. Vô tình đã để Gia Tâm nhìn thấy nên cũng vào xem thế nào. Thấy cô nàng khá xinh đẹp trong bộ váy trắng, anh cũng đem đôi giày cao gót mua trước đó tặng lại để hợp hơn. Hôm sau khi hai người kia đến dự lễ cưới, vô tình khi ai đó chụp cắp story nên đã giúp Gia Tâm phát hiện ra địa chỉ mà nghĩ ra gì đó liền phi tới đó. Một lát sau khi cô nàng đang bị mấy thím nói về chuyện yêu đương thì anh ta trong bộ vest lịch lãm đã có mặt đối đáp làm họ bất ngờ. Không ngờ cô lại có một anh trợ lý đẹp trai tài năng đến vậy. Bên kia chiến tuyến Yên Nhiên làm phù dâu. Cả buổi cũng được Ninh Viễn đến trêu, cả hai cũng thấy được cảnh hai người kia đang nói chuyện mà hiểu ra vấn đề. Ninh Viễn cũng đến rủ cô nàng đi chụp hình với cô dâu, chú rể ngồi đầu. Gia Tâm mặt dày quá cũng đến chụp ké, mỗi lần chụp là lại sát vào gần Giang Nguyệt hơn. Không biết là cố ý hay vô tình mà thanh niên này còn dẫm rách cả váy con nhà người ta. Hai thanh niên sau đó cũng tranh nhau đưa nàng về, cảnh ngày hôm nay cũng được đăng lên hội nhóm, khiến mọi người trong công ty được một fan hit hà drama. Da Hỉ cùng vài người khác cũng ủng hộ mối tình của Gia Tâm cùng Giang Nguyệt. Số còn lại thì cá giám đốc sẽ đến với Ninh Viễn. Bên này Tinh Tinh lại hẹn Vincent đi ăn nhưng cũng được chồng cũ gọi đến nói. Về con người này, bản thân anh thấy vợ cũ rất tự tin trong chuyện tình yêu mà quên mất ngoài kia vẫn còn rất nhiều kẻ xấu. Thế nhưng cô nàng không có suy nghĩ nhiều, còn được Vincent tặng quà vô cùng ý nghĩa mà vui hơn hẳn. Chuyển cảnh đến hôm sau để xin lỗi vụ hôm trước, Gia Tâm cũng rủ Giang Nguyệt đi dạy bơi cho cô. Cô đây chỉ nghĩ họ sẽ đến hồ bình thường bơi. Ai ngờ đó là một bữa tiệc của đám bạn Gia Tâm, làm cô dù có xinh nhưng cũng lại rất ngại ngùng khi ăn mặc quá kín áo. Thế nhưng họ cũng chẳng để tâm mà bắt tay vào việc dạy bơi.
Ngay tối đó, Gia Tâm đang phóng với tốc độ bàn thờ thì bị một cái xe tải quệt vào khiến anh lăn lông lốc. May mà chỉ chấn thương nhẹ nghỉ ngơi là khỏi, nhưng cũng khiến mẹ anh lo lắng vô cùng. Sau vụ này bà cũng đòi cái xe tạm thời không cho dùng nữa, buộc thanh niên phải giả bộ để mẹ an tâm. Lát sau anh cũng nhờ cô y tá chụp cho kiểu ảnh bi thương hòng lôi kéo Giang Nguyệt đến thăm cô. Nhận được tin cũng lo lắng nhờ Đa Hỷ đến xem trước, còn bản thân đang ở xa sẽ về sau. Đa Hỷ thì nghe lời mang đồ tới. Thấy thanh niên không sao cũng cho biết dì nhỏ đang ở cùng Ninh Viễn nên cũng bắt xe chạy tới đó. Thấy cửa không mở hắn cũng trèo vào để đi tìm Giang Nguyệt. Vô tình lại lạc vào chuồng gà, đúng lúc hai người kia tới mua gà thăm anh thì Gia Tâm cũng xuất hiện với một cái nạn khiến cả đám ngỡ ngàng. Vào phòng thay đồ hai người đàn ông cũng có không gian riêng nói chuyện, bảo Gia Tâm là một đứa trẻ chưa lớn. Túm cái váy lại thì ý của Ninh Viễn là về việc Gia Tâm chỉ muốn tranh giành Giang Nguyệt với mình chứ không hề có tình cảm. Sở thích của cậu giống như một đứa trẻ tranh giành đồ chơi với bạn vậy, được rồi cũng lại từ bỏ thôi. Anh thì cũng đối đáp lại, đồng thời chính thức tuyên chiến với anh ta. Lát sau về đến viện, Yên Nhiên cũng kéo Giang Nguyệt ra một bên nói chuyện. Nhỏ này cũng nói về việc Giang Nguyệt đang ôm cả hai người đàn ông về phía mình. Cô ấy rất mong giám đốc tránh xa Gia Tâm ra vì họ không hợp nhau. Mà những lời của cô nàng simple này rất tâm đắc, khiến Giang Nguyệt để tâm mà không biết trả lời ra sao. Vài ngày sau, Tinh Tinh nhận được một yêu cầu liên quan đến tình cảm, mà người phụ nữ kia muốn nhắc đến ở đây chính là Vincent, khiến Tinh Tinh hiểu ra vấn đề. Ngay lập tức một buổi livestream đã được phát ra để vạch mặt tên trai đều kia. Cùng lúc đó thì Giang Nguyệt đang bận giải quyết hợp đồng với đối tác thì bị ông ta rủ đi ăn. Kết quả cô cũng phải uống đến hoa mắt chóng mặt. Và những lúc như này, Gia Tâm luôn biết cách có mặt cứu vãn tình thế. Anh đưa cô về nhà ân cần chăm sóc, còn tự nấu canh giải rượu cho nàng chuẩn mẫu đàn ông lý tưởng. Anh ra ngoài thì thấy 2 bản chấm điểm tình yêu mà Giang Nguyệt đã làm, khiến bản thân hơi đau khi điểm của mình toàn bị trừ. Sáng ngày hôm sau cô ấy tỉnh lại thấy bát cháo bên cạnh, cũng hiểu ra vấn đề, còn nhận ra là Gia Tâm đã xem được thứ không nên xem. Ở công ty lúc này Yên Nhiên quên mất lại đang khoe tấm ảnh có 2 mẹ con Gia Tâm lên khiến mọi người trong phòng nhốn nháo. Họ cũng chào Gia Tâm là sếp lớn thì anh đã nhờ tất cả giữ bí mật, đừng cho mẹ mình biết không lại xảy ra chuyện. Giang Nguyệt cũng có mặt thông báo về dự án mới, đồng thời gọi anh thanh niên vô tâm sự. Tại đây Gia Tâm cũng hỏi về điểm số kia, nếu ít hơn có phải sẽ bị loại khỏi trái tim cô không? Anh ấy cũng rất giận khi cô nàng lại dùng điểm số chấm cho tình yêu mình dành cho cô, rồi bỏ đi luôn. Chuyển cảnh bên này, cặp đôi Đa Hỷ cùng Tề Hằng đang gặp khó khăn về kinh tế. Khi mọi thứ anh đều dành cho nhỏ hết, Đa Hỷ biết vậy cũng bảo mình không cần gì cả, chỉ mong được ở bên anh mãi mãi là được. Tối đó Giang Nguyệt cũng đến ăn cùng chủ tịch, mà được bà nói về tin đồn con trai với cô ấy có tình cảm. Chính vì là tin đồn nên bà ấy cũng ngăn chặn trước khi nó thành sự thật. Vì thấy hai người họ không có hợp, cô thì cũng bảo họ không có gì cả mà tiếp tục ăn cơm. Đến hôm sau không biết tại sao nhưng tin đồn họ yêu đương đang lớn dần. Trong công ty ai cũng biết đến khiến Giang Nguyệt rất để tâm. Hai người trở lại văn phòng gặp nhau nhưng thái độ lần này lạ lắm. Gia Tâm muốn làm lành với Giang Nguyệt nhưng lại không biết phải mở lời làm sao. Mở lời một cái thì thành ra cả hai lại cãi nhau hỏng hết cả chuyện. Gia Tâm về nhà tính không đi làm nữa nhưng mẹ anh đã đến để khuyên giải, rồi bắt anh xách ba lô và đi. Giang Nguyệt ở công ty cũng chẳng khá hơn là bao, khi tâm trạng cứ mãi một màu buồn bã. Để chủ động xin lỗi thì Gia Tâm đã tới trung tâm thương mại, rồi mua một món quà tặng Giang Nguyệt cũng là để giải quyết chiến tranh lạnh giữa hai người. Sau đó Gia Tâm cũng trở lại công việc với nhóm của chị Nguyệt, nhưng cả hai vẫn tránh né ánh mắt của nhau. Ở buổi triển lãm này, Yên Nhiên đã đặc biệt chuẩn bị cho Gia Tâm một bức ảnh chụp những khoảnh khắc bá đạo của anh. Cô nàng cũng chủ động tỏ tình anh trước tất cả mọi người. Tất nhiên là chị Nguyệt nhà ta không vừa mắt rồi, nhưng nhờ vậy thanh niên Gia Tâm đã khịa chị Nguyệt đầu toàn số với liệu biết gì yêu đương đâu. Nghe những lời đàm tiếu qua loa linh tinh này khiến chị cay nghiệt, sau đó trái tim hóa đá cũng dần tan ra để chào đón khách và được hưởng ứng rất nhiệt tình. Tiếp đến là buổi thuyết trình của Tinh Tinh về vấn đề thất tình. Cô đã lấy một ví dụ về chính bản thân và anh bạn trai Trương Hạo để cho mọi người thấy rằng dù có cãi nhau như thế nào đi nữa thì đối phương vẫn rất quan tâm đến bạn. Sau đó cô liên hệ sang vấn đề chiến tranh lạnh làm Gia Tâm như chột dạ, vì nó quá giống với vấn đề của anh và Giang Nguyệt. Bây giờ cuối buổi thuyết trình cả hai đứng nhìn nhau nhưng lại không biết phải mở lời làm sao. Khi phòng triển lãm đóng cửa, Giang Nguyệt ở lại để ngắm chậu xương rồng mà cô rất thích. Gia Tâm cũng ở lại để chờ cô, đang tính tới gần để tương tác thì đột nhiên căn phòng mất điện, khiến cô giật mình đánh rơi vỡ mất chậu cây, và thế là nhân cơ hội cả hai đã bắt chuyện và làm lành được với nhau. Đang lúc mặn nồng không khí màu hồng thì bảo vệ đi tới phá tan bầu không khí, lại còn bắt cả hai dọn sạch đống đất kia rồi mới cho về. Chuyển cảnh hôm sau, Gia Tâm đại diện giới thiệu dự án tới các nhà đầu tư. Giang Nguyệt ngồi dưới nhìn anh với ánh mắt như muốn dụng hết cả buồng trứng. Nhưng đến cuối buổi bà mẹ lại giao việc này cho Gia Tâm hợp tác cùng Yên Nhiên, khiến chị Nguyệt nhà ta khá là buồn. Thế nhưng sau đó Gia Tâm lại tới rủ chị Nguyệt ngày mai đi tới buổi khảo sát thực tế nhằm tạo cơ hội. Sáng hôm sau, tại buổi khảo sát thực tế về tình yêu do công ty tổ chức, rất nhiều người tới hưởng ứng hoạt động này, nhưng khách mời chính của chương trình lại bỏ bom không thèm tới. Đang không biết phải giải quyết làm sao thì Gia Tâm đã tự mình chơi một bản piano để chữa cháy, sau đó cùng DJ hòa tấu thành một bản nhạc và lại là DG House và Rider, làm ai ở đó cũng hào hứng quẩy hết mình. Đây cũng chính là những tâm tư tình cảm mà Gia Tâm muốn gửi tới Giang Nguyệt. Trở lại buổi khảo sát tình yêu, mọi hoạt động vẫn diễn ra rất sôi nổi. Giang Nguyệt còn gặp sếp Ninh Viễn, vừa gặp thì anh ta liền định rủ cô đi công chuyện, nhưng Gia Tâm giữ lại ngay, không cho cả hai có cơ hội tương tác riêng tư. Sau đó cả hai đi tới chỗ tập trung của fan và nơi đây đang xảy ra một vụ cãi vã.
Hai cô gái này tranh cãi để giành một chàng trai trong trò ghép đôi. Chỉ là trai thôi mà anh này không được thì anh khác, làm ba cái chuyện rồi bu thiệt chứ. Gia Tâm lao vào can thì hai cô nàng lại trở mặt tranh giành anh luôn. Cô gái Simplor muốn bảo vệ crush của mình nhưng bị đẩy cho ngã sứt cả đầu. Không còn cách nào khác, chị Nguyệt đành phải ra tay nghĩa hiệp, lấy xô nước hất cho cả đám ướt hết. Kết thúc chương trình đài truyền hình đến đây là hết. Yên Nhiên thì được ông chú Ninh Viễn tốt bụng đưa tới khu y tế để băng lại vết thương. Mà lần nào Yên Nhiên gặp chuyện cũng là ông chú này ra tay cứu giúp. Bên trong phòng thay đồ, Gia Tâm đang thay đồ thì đúng lúc chị Nguyệt đi vào. Vừa nhìn thấy cái body ngọt nước đó cô đã trợn tròn mắt nhưng vẫn phải ra vẻ ngại ngùng vô độ lượng. Ở đây Gia Tâm cũng cho cô biết rằng anh đã quyết tâm ở lại công ty cùng với cô. Anh thể hiện thiện chí bằng việc đưa chìa khóa xe cho bà mẹ và gác lại ước mơ tham dự cuộc thi đua xe của mình. Hiện giờ việc anh muốn nhất đó là ở bên cạnh người mình yêu, và người đó chính là Giang Nguyệt. Anh đã nói ra lời tỏ tình với cô nhưng đang lãng mạn thì từ Ninh Viễn đi vào không cho nói nữa và nhắc về vụ email tác phẩm tình tứ mà Giang Nguyệt gửi hôm qua. Nhưng thực chất email đó là do Gia Tâm gửi nhầm làm chị Nguyệt nhà ta ngơ ngơ ngác ngác chẳng hiểu chuyện gì. Sau đó Giang Nguyệt và Ninh Viễn đã ngồi lại nói chuyện. Để xác định rõ chuyện tình cảm của hai người, cô đã từ chối Ninh Viễn và anh giai này cũng rất vui vẻ chấp nhận điều đó. Chiều đó phiên chợ tình kết thúc. Gia Tâm hoan hỉ thông báo với mọi người sẽ tổ chức 2 bữa tiệc nhỏ để ăn mừng thành công suôn sẻ này. Nhưng Giang Nguyệt lại từ chối tham gia cuộc vui đó. Thấy vậy nên Gia Tâm cũng từ chối tham gia cùng Yên Nhiên vì anh còn phải đi cùng với sếp Triệu. Giang Nguyệt nhà ta đây về công ty để tăng ca, tối đó cả hai cùng đi dạo bên bờ sông đầy lãng mạn trong màn đêm tĩnh lặng. Còn bên này cuộc nhậu đã kết thúc nhưng Yên Nhiên vẫn cố ở lại để chờ Gia Tâm. Dù cô có tấm chân tình nhưng nhận lại là sự thật đáng lòng và phũ phàng. Cô ngồi khóc một mình thì ông chú Ninh Viễn lại xuất hiện để an ủi. Anh đưa Yên Nhiên lên xe để trở về, cô thì than phiền về bản thân không bằng sếp Triệu nên không thể có được tình cảm của Gia Tâm. Cùng đó là nước mắt đầm đìa, khăn giấy thì đầy xe ông chú. Nhưng ông chú Ninh Viễn lại khen cô hết nước chấm làm Yên Nhiên sướng điên. Thế là cô trả anh bằng một bãi nôn trên xe đầy mùi rượu táo mèo. Chuyển cảnh hôm sau, Tinh Tinh nhận được tin trên mạng tràn lan về chuyện cô đã ly hôn chồng con, mà lại đi dạy đời người khác về chuyện yêu đương và tình cảm gia đình như thế nào cho đúng. Những lời đó quả là nực cười khi đi gạt người ta, nhưng Tinh Tinh không hề biết và rất tức giận. Cả ban lãnh đạo công ty cùng ngồi họp lại để tìm phương án giải quyết cho vụ việc này. Sếp Tống Tuyết mới trở lại công ty thì vô cùng căng thẳng và muốn đưa ra phương án triệt hạ luôn Tinh Tinh. Lúc này Tinh Tinh đang tới công ty của chồng cũ tính trách móc anh ấy là nguyên nhân gây ra vụ việc này. Nhưng một anh nhân viên ở đó cho hay công ty của Trương Hạo đã bị phá sản từ lâu. Việc anh ấy ly dị Tinh Tinh trước đó có lẽ chỉ là để bảo vệ cô khỏi những khoản nợ khổng lồ khi công ty của anh bị phá sản. Trở lại công ty, Giang Nguyệt về phòng làm việc thì bà sếp ra vẻ ta đây. Bà ta đã cho người dọn hết đồ của cô đi mà không thèm báo trước, rồi độc chiếm luôn phòng làm việc đó và đuổi cô chuyển ra ngoài ngồi cùng đám nhân viên cấp dưới. Giang Nguyệt dù có tức giận nhưng phận cũng chỉ là nhân viên quèn nên cũng không làm gì được trước những lời đả kích đắng cay đó của Tống Tuyết. Chuyển xong thì Giang Nguyệt phát hiện cuốn sổ tay của cô đã bị mất nên Gia Tâm đã hỗ trợ cô đi tìm. Anh còn cẩn thận sắn tay áo cho Giang Nguyệt. Cuối cùng cả hai cũng tìm được cuốn sổ tay đó. Cuốn sổ này ghi lại tất cả các ghi chép trong công việc của Giang Nguyệt một cách rất cẩn thận và chi tiết. Biết lần này đang gặp khó khăn nên Gia Tâm đã an ủi và muốn Giang Nguyệt trút hết nỗi buồn với mình. Thế là cô không ngần ngại dựa đầu vào vai anh rồi khóc cạn cả nước mắt. Biết sếp Triệu đang có nhiều chuyện buồn nên các cấp dưới hết lòng hỏi thăm và đồng lòng giúp đỡ cô khi có khó khăn. Mong sao sếp trở lại vẻ vui tươi thường nhật. Vấn đề bây giờ là phải giải quyết vụ lùm xùm của Tinh Tinh và người cần điều tra đầu tiên là chồng cũ của cô ấy. Hai người tới công ty của Trương Hạo thì được hay tin công ty này đã giải thể cho phá sản, còn sau đó như nào thì họ cũng không rõ. Thế là cả hai quay hướng sang điều tra cô nàng livestream nổi tiếng kia. Vì biết cô là người tình của Trương Hạo ngày trước, bằng tài khua môi múa mép của mình thì Gia Tâm sau một hồi thả thính và hẹn cô ta đi ăn thông qua lúc cô ta live. Có được một buổi hẹn gặp, ở buổi gặp đó Gia Tâm đã trực tiếp đi vào vấn đề, hỏi thẳng cô ả mộng Tây đó về Trương Hạo, nhưng cô ta cho hay những cảnh thân mật và bị chụp được chỉ là do Trương Hạo tự biên tự diễn và cô ta cũng chỉ được thuê để đóng tròn vai diễn của mình. Tất cả là để vợ anh ta ly dị vì không muốn cô ấy phải gánh nợ chung với anh ta. Cả hai lúc này mới hay sự tình của gia đình Trương Hạo. Giang Nguyệt gọi ngay cho Trương Hạo để nói về vụ lùm xùm kia, yêu cầu anh ta mau đi tìm vợ đi, đừng để chuyện không hay xảy ra. Tinh Tinh lúc này đang ở căn hộ mà cô và chồng đã mua. Cô cũng nhận được tin nhắn của Giang Nguyệt nói về lý do tại sao Trương Hạo lại ly dị. Một lúc sau Trương Hạo cũng tìm tới căn hộ đó và hai vợ chồng đã có một cuộc tâm sự mỏng để hiểu nhau hơn. Tinh Tinh hiểu lý do tại sao Trương Hạo lại ly dị và cô tình nguyện ở bên anh để chia sẻ gánh nặng đó, dù có thế nào cũng không rời xa, và thế là cả hai lại hàn gắn và trở về bên nhau. Chuyển cảnh Gia Tâm và Giang Nguyệt về tới nhà thì gặp Ninh Viễn. Cả ba lên nhà nhưng chỉ có mình Gia Tâm là bị cho ở ngoài chờ. Ninh Viễn hôm nay tới đây là để cho Giang Nguyệt lời khuyên về vụ lùm xùm kia và muốn cô từ bỏ công ty cám lợn đó để sang bên mình làm cho đỡ vất vả, nhưng biết Giang Nguyệt sẽ không muốn. Thế nên anh cũng muốn cô hãy tự tin với lựa chọn của mình. Thanh niên Gia Tâm bên ngoài sốt sáng cố dùng tai áp vào cửa để nghe, không biết bên trong cả hai đang làm gì mà to nhỏ nghe chả rõ. Sau đó Ninh Viễn cũng ra về, anh hiểu lý do Giang Nguyệt lại chọn Gia Tâm vì anh ta cho cô được sự an toàn và tiếng cười vô tri, thứ mà có lẽ một người thành đạt và chững chạc như anh không hề làm được. Dù sao thì anh cũng thầm chúc phúc cho người con gái anh thương được hạnh phúc.
Tối đó Giang Nguyệt và Gia Tâm lên phương án để viết bài thanh minh cho Tinh Tinh. Nhưng khi gọi điện cho Tinh Tinh, cô nàng lại muốn rút lui khỏi công ty vì thấy bản thân không xứng đáng và đang làm mất hình tượng của công ty. Cô cũng đã hàn gắn lại với Trương Hạo nên Giang Nguyệt hãy cứ yên tâm. Sáng hôm sau trong cuộc họp, bà chị Tống Tuyết đã đề xuất phương án phủ nhận mọi quan hệ với Tinh Tinh cho đỡ ảnh hưởng. Giang Nguyệt thì bần thần và cũng chỉ còn cách đồng ý với bà chị đó được đà Tống Tuyết lên mặt dạy đời và mỉa mai Giang Nguyệt. Giam Tâm không chịu được nữa nên đã đứng dậy nói lý, lấy lại công bằng cho Giang Nguyệt. Một khí phách rất đàn ông bảo vệ người mình yêu khiến ai cũng giơ tay lên tặng một like. Còn bà chị Tống Tuyết kia thì câm nín luôn. Sau đó Giang Nguyệt tìm chủ tịch Kim để nói về tình cảm của bản thân với con trai. Bà cô cũng khá mệt mỏi với công việc thời gian này nên muốn xin từ chức. Chủ tịch Kim thân là một người mẹ và là một người sếp đã đưa ra phương án giải quyết và bà cho Giang Nguyệt nghỉ phép vô thời hạn. Cho đến khi nào tâm trạng ổn định thì đi làm trở lại. Cô trở về chào tạm biệt Gia Tâm và các đồng nghiệp khiến ai cũng luyến tiếc, nhất là trai đẹp kém tuổi kia. Giang Nguyệt buồn bã bước ra khỏi công ty, những ký ức chợt ùa về. Đột nhiên thanh niên Gia Tâm chạy ra nói đã xin nghỉ phép cùng với Giang Nguyệt và vui mừng khi không còn phải đi làm nữa. Chuyển cảnh sáng hôm sau, Giang Nguyệt đang định ngủ nướng thì ông tướng Gia Tâm đã gõ cửa tới tấp. Anh ta mua cho cô rất nhiều đồ ăn để bồi bổ những ngày nhàn rỗi này. Thấy anh mới sáng sớm đã luyên thuyên nhức hết cả đầu nên cô đuổi thẳng cổ anh về luôn. Giang Nguyệt bắt đầu chuỗi ngày nghỉ phép của mình và lên kế hoạch. Cô đi tập gym cho khỏe khoắn thì ông thần Gia Tâm cũng bám theo. Cô đi dạo để hòa mình vào thiên nhiên thì Gia Tâm cũng có mặt và lẽo đẽo đi theo. Sau đó cô đi đến lớp thiền cho tĩnh tâm thì thanh niên cũng ở đây nhưng ngủ tĩnh tâm sâu quá ngủ quên luôn. Giang Nguyệt thì làm việc riêng trong giờ, thế là cả hai bị cô giáo đuổi luôn ra khỏi lớp để tách khỏi con đỉa Gia Tâm này. Giang Nguyệt đã chạy vào một lớp học yoga cho bà bầu và tất nhiên là ở đây đàn ông không được vào rồi. Anh tức tối trở về nhà Giang Nguyệt vì trước đó đã lén nhìn được mật khẩu khóa cửa nên dễ dàng lẻn vào. Giang Nguyệt trở về thì gặp bố ghé qua thăm vì biết cô gần đây gặp chuyện buồn. Phát hiện ra bố Giang Nguyệt tới, Gia Tâm vội vàng chạy đi tìm chỗ trốn, cô nàng thì ra sức ngăn cản bố để tránh bị phát hiện có đàn ông ở trong nhà. Hai bố con cùng ngồi lại tâm sự, biết con gái đã nghỉ việc nên ông bố khuyên cô nên phấn đấu để giữ nguyên sự ưu tú. Ông tặng Giang Nguyệt một mô hình kim tự tháp vì mong cô sẽ mãi ở trên đỉnh của kim tự tháp đó. Đang nói chuyện thì thanh niên Gia Tâm làm lộ vị trí. Anh nhanh trí đóng giả làm nhân viên lau dọn nhà nhưng không thể qua mắt được ông bố này. Ông không trách cứ gì vì giờ con gái cũng lớn rồi, chỉ khuyên nên lựa chọn sao cho hợp lý là được. Sau đó Gia Tâm và Giang Nguyệt cùng ngồi lại để tâm sự về chuyện gia đình. Nghe Giang Nguyệt kể về gia đình cô khiến Gia Tâm hiểu được lý do tại sao Giang Nguyệt lại không yêu và sợ yêu đến vậy. Thế là anh đã tạo cho cô một bất ngờ, đó là trò đập kỳ lân để trút hết muộn phiền. Giang Nguyệt vô cùng hào hứng với trò chơi này, đập xong cả hai cùng thu thập những viên kẹo như là thu hết may mắn về tay mình. Giang Nguyệt đã rất vui và quên đi hết những chuyện buồn vừa xảy ra. Chuyển cảnh Giang Nguyệt tới một ngôi đền để tham quan theo lời mời của cô bạn Tinh Tinh để khuây khỏa đầu óc. Giang Nguyệt đã treo chuông gió lên cây và ước nguyện điều gì đó. Đột nhiên thanh niên Gia Tâm xuất hiện và nhận mình là hướng dẫn viên của cô, làm cô khá bất ngờ. Thì ra là do Tinh Tinh đã sắp xếp để cả hai được gặp nhau nhưng Giang Nguyệt đã từ chối. Vì hiện tại cô chỉ muốn một mình để tĩnh tâm. Sau những chuyện đã xảy ra, cô ngồi trên bãi cỏ một mình ngắm thiên nhiên và ngủ thiếp đi. Từ lúc nào không hay Gia Tâm đến bên đắp áo cho cô và ở bên để canh chừng. Giang Nguyệt mở mắt thì đã thấy gương mặt đẹp trai của Gia Tâm ở bên. Anh muốn năm nào cả hai cũng sẽ đến đây để thưởng thức khoảnh khắc lãng mạn này. Nhưng cô bảo tính trước bước không qua, tính cơ hội hôn cô mà cô né ngang luôn. Sau đó Gia Tâm đưa Giang Nguyệt tới xưởng máy bay làm cô rất thích thú. Anh hóa thân thành một phi công theo đúng nghĩa để cho bà chị máy bay Giang Nguyệt trải nghiệm. Giang Nguyệt thì lo lắm, không biết ông thần này có cho mình rơi tự do không. Nhưng anh đây có bằng lái đầy đủ và tiếp đó là những phút giây bay tuyệt vời. Tuy nhiên đang bay ngon thì đột nhiên máy bay xảy ra trục trặc làm Giang Nguyệt hãi hết vía. Gia Tâm thì cố gắng bình tĩnh xử lý và nhờ sự giúp đỡ đến từ trung tâm không lưu. Cũng may là cả hai đã tiếp đất an toàn. Giang Nguyệt ôm chầm lấy Gia Tâm và nói ra nỗi niềm của mình rằng cô đã luôn thích anh từ rất lâu. Chỉ là cô đã kìm nén và bây giờ mới thổ lộ. Thiên thời địa lợi nhân hòa và thế là cả hai lao vào đá tí lưỡi làm người xem đã hết hai con mắt. Trở về khách sạn, cả hai được quản lý dẫn vào một căn phòng bày bố rất lãng mạn cho cặp đôi yêu nhau. Ai có mà dè lại có thêm một cái giường nhỏ để dành cho Gia Tâm. Thanh niên khá chán đời khi không được ngủ với Giang Nguyệt. Thế là anh tính kế cho mấy con rắn giả lên giường nhằm hù Giang Nguyệt. Thế mà lại bị cô nhìn thấy gớm, mấy trò trẻ con này cô còn đẻ ra được nên là không có sợ gì luôn. Thanh niên Gia Tâm khá ngạc nhiên mà cũng chẳng còn cách nào khác. Anh nằng nặc leo lên giường đòi được ngủ với bạn gái. Giang Nguyệt vui vẻ tặng Gia Tâm một hộp quà. Trong đó là những món đồ kỷ niệm của cả hai từ lúc mới quen đến khi yêu nhau. Sau một hồi nói chuyện thì chuyện gì đến cũng sẽ đến, và thế là cả đêm hôm đó họ dạy nhau đánh vần rất nhiều. Không biết có đánh vần hết bảng chữ cái không, mà chỉ thấy sáng ra hai người đã vui vẻ nằm ôm nhau. Sau đó họ cùng nhau đánh răng rồi cả hai lại đèo nhau đi chơi ngắm hoa đào trên con đường mộng mơ nên thơ trữ tình. Đang đi chơi vui thì anh đồng nghiệp gọi cầu cứu cô đưa ra phương án giải quyết vụ của Tinh Tinh. Nếu không anh em công ty sắp bị đuổi việc hết rồi. Giang Nguyệt và Gia Tâm lập tức về phòng để mở cuộc họp online với các nhân viên. Cùng họ tìm ra phương án phù hợp nhất. Sau một hồi trao đổi thảo luận thì cả nhóm cũng đã tìm ra cách giải quyết hợp lý nhất. Trời thì đã tối tăm nên Gia Tâm đã ở bên chăm sóc cho Giang Nguyệt. Sáng hôm sau khi cả hai đang vui vẻ thì Gia Tâm nhận được tin dữ rằng mẹ anh bị lên cơn nhồi máu cơ tim. Cả hai lập tức lên đường trở về để xem tình hình ở bà mẹ.
Ở bệnh viện, chủ tịch Kim đã rất yếu nên muốn tâm sự riêng với Gia Tâm. Ông quản gia và Giang Nguyệt ở ngoài tâm sự mỏng, ông muốn Giang Nguyệt sẽ là chỗ dựa tinh thần cho Gia Tâm lúc này và công tác tư tưởng cho anh ấy để tiếp quản sự nghiệp của công ty. Ông đã theo chủ tịch Kim 20 năm nay nên rất hiểu gia đình họ. Ở bên trong, bà Kim đã nói ra gánh nặng của bản thân suốt nhiều năm qua, khi thay chồng đảm nhận trách nhiệm xây dựng và phát triển công ty cũng như nuôi dạy Gia Tâm lên người. Giờ đây đã đến thời điểm bà giao lại trách nhiệm đó cho Gia Tâm gánh vác, nên bà cần con trai mình xác định tư tưởng rõ ràng. Gia Tâm đồng ý tiếp quản sự nghiệp và viết tiếp giấc mơ còn dang dở của bố mẹ. Nhưng anh cũng cần có một người hỗ trợ, không ai khác chính là Giang Nguyệt. Sau sự việc này, Gia Tâm đã có suy nghĩ trưởng thành hơn và anh quyết tâm sẽ viết tiếp ước mơ của bố mẹ. Ở công ty, Giang Nguyệt cũng đồng ý ở bên để hỗ trợ anh hết lòng. Hôm sau, Gia Tâm đứng trước hội đồng quản trị để thông báo về việc đảm nhận chức chủ tịch thay mẹ, nhưng không được phía cổ đông ủng hộ cho lắm vì thấy anh khá là non. Gia Tâm cũng sẽ đưa Giang Nguyệt lên làm giám đốc điều hành để hỗ trợ cho mình. Còn ai chịu hay không chịu thì nghỉ việc. Giang Nguyệt trở lại khiến các anh em trong công ty rất vui. Vì sếp Triệu ta đây là một người sếp rất chu toàn và tài năng, cùng đó là xinh đẹp hết phần thiên hạ. Yên Nhiên sau đó đến tìm Gia Tâm để xin từ chức vì cô không thể chịu nổi cảnh thấy anh bên người khác. Nhưng Gia Tâm cho hay chính Giang Nguyệt là người đề xuất phải giữ Yên Nhiên ở lại bằng mọi cách. Vì cô là một người rất có năng lực. Nghe được những lời đó, Yên Nhiên rất vui và đồng ý ở lại công ty để cống hiến. Cả hai cùng chúc nhau hạnh phúc trên con đường riêng của mình. Trở lại với công việc, nhóm của Giang Nguyệt đang rất cay cú vì phương án giải quyết đưa lên cứ bị bà sếp Tống Tuyết kia bác bỏ, mà cũng chẳng đưa ra phương án thay thế nào phù hợp, khiến Giang Nguyệt khá tức tối. Cô tìm tới để nói lý với Tống Tuyết nhưng bị bà chị này vênh mặt dạy đời. Tống Tuyết coi thường dự án mà nhóm Giang Nguyệt đang theo đuổi và đưa ra lời thách thức, xem Giang Nguyệt sẽ xử lý ra sao. Chuyển cảnh hôm sau, ở công ty có sự xuất hiện của cô nàng Anna mới công tác trở về, vừa gặp đã dạy đời Gia Tâm và sai Giang Nguyệt đi lấy cho mình 2 tách cà phê không đường. Yên Nhiên lại còn bịp rằng Anna chính là người yêu cũ của Gia Tâm, làm Giang Nguyệt càng thêm sôi máu. Thế là cô bỏ đầy đường vào cốc cà phê rồi mang vào phòng cho Anna với một thái độ rất lồi lõm, lại còn tưởng tượng ra đủ thứ khi hai người đó ở trong phòng làm việc mờ ám và gian gian díu díu mập mờ. Xong việc, Gia Tâm tới tìm Giang Nguyệt để chào hỏi thì thấy cô đang tức lộn cái mề. Biết là bạn gái đang ghen khiến Gia Tâm càng thấy cô thêm phần đáng yêu hơn. Cả hai rủ nhau đi ăn trưa nhưng xui thế nào lại gặp Anna ở đây nên cùng ngồi ăn với nhau. Thấy hai người kéo nhau ra bàn chuyện riêng làm Giang Nguyệt càng thêm tức tối và ghen tuông. Cô tới phòng làm việc của Gia Tâm thì nhìn đâu cũng thấy toàn lịch hẹn với Anna, lại còn thấy Gia Tâm đặt lịch hẹn gì đó với Anna ở một phòng của khách sạn làm cô càng thêm nghi ngờ. Tối đó Giang Nguyệt lén bám theo hai người tới khách sạn và còn tưởng tượng ra rất nhiều viễn cảnh tình tứ làm cô nóng sôi máu, rồi gọi điện ngay cho Tinh Tinh tới khách sạn để đánh ghen. Cả hai hùng hổ đi lên khách sạn tìm Gia Tâm, nhưng vừa bước vào phòng thì đây chỉ là một buổi sinh nhật mà anh em bằng hữu đang tổ chức cho nhau. Giang Nguyệt thấy thế thì ê ẩm cả mặt vì không còn cái nào quê độ hơn, chỉ ước có cái lỗ nào cô chui xuống cho bớt nhục mà thôi. Khi trong phòng chỉ còn hai người, Giang Nguyệt mới nói ra nghi ngờ của mình, cho rằng bạn trai đang mập mờ với Anna. Anh cho hay đó chỉ là tin đồn nhảm từ ngày xưa để giúp Anna tránh xa tên bạn trai xấu xa, chứ thực chất anh với Anna chẳng có quan hệ gì cả. Gia Tâm lúc này mới nói ra khó khăn mà công ty đang gặp phải, đó là dự án Love Note mẹ anh đang muốn bán đi để duy trì công ty. Còn Anna chính là người mua dự án đó nên cô ấy mới tìm gặp anh nhiều như vậy. Anh không muốn bán Love Note chỉ vì một người đó chính là Giang Nguyệt. Để chuyện này không xảy ra thì họ cần có một phương án nâng cấp hệ thống một cách tối ưu nhất. Hôm sau ở công ty, các nhân viên đang xôn xao về tin đồn dự án Love Note đang bị thu mua, nhưng Giang Nguyệt đã có mặt để phủ nhận tin đồn đó và động viên các cấp dưới phải cố gắng để thực hiện dự án này. Gia Tâm gọi điện xin Anna thêm thời gian nhưng cô ta không đồng ý. Giang Nguyệt đưa ra nghi ngờ rằng trong công ty đã có nội gián nên mới xảy ra tình trạng như hiện tại. Cô sẽ trình phương án giải quyết với Anna trong thời gian sớm nhất. Lúc ra ngoài, Giang Nguyệt đã va chạm với Tống Tuyết. Cô đã nhặt được tấm danh thiếp mà Tống Tuyết đánh rơi. Đây chính là danh thiếp của tòa báo Lá Cải đã đưa tin đồn nhằm triệt hạ Tinh Tinh. Gia Tâm và Giang Nguyệt nghi ngờ chính Tống Tuyết là nội gián nhằm phá hoại từ bên trong. Thế là những ngày sau đó, Giang Nguyệt và cả nhóm cùng nhau hành động để đưa ra phương án cứu vớt Love Note. Ở công ty cũng diễn một màn kịch để lừa Tống Tuyết. Sau một tuần đã hoàn thành phương án và trình cho Anna xem. Gia Tâm cố gắng thuyết phục Anna bằng cả tâm can của mình khiến tư tưởng của Anna bị lay động. Cuối cùng Anna cũng đã đồng ý với bản kế hoạch nâng cấp đó. Gia Tâm cũng có đủ bằng chứng để chứng minh Tống Tuyết chính là nội gián đang cố phá hoại công ty. Anna đã cung cấp những bằng chứng đó cho Gia Tâm khiến cả hai rất vui. Đang tính ăn mừng bằng nụ hôn thì Yên Nhiên đi vào, cô cũng có bằng chứng tố cáo Tống Tuyết là nội gián. Máy ghi âm mà Yên Nhiên đặt đã thu được cuộc nói chuyện bí mật của Tống Tuyết. Trong cuộc nói chuyện đó, cả ba cũng biết được nỗi khổ của Tống Tuyết khi công ty của chồng cô ta cũng đang trên bờ vực phá sản. Hôm sau, Giang Nguyệt và Gia Tâm đến thăm chủ tịch Kim và trình ra phương án tối ưu cho app Love Note. Bà Kim rất vui khi cả hai đã cùng cố gắng làm cho bà nhớ về những kỷ niệm với người chồng đã quá cố. Năm xưa cả hai cũng đã từng nhiệt huyết như thế nào. Gia Tâm an ủi mẹ hãy cứ nghỉ ngơi dưỡng bệnh, còn việc ở công ty đã có anh và Giang Nguyệt lo. Sau đó bà Kim và Giang Nguyệt đã tâm sự với nhau. Bà sẽ không cản bước đôi con trẻ yêu nhau nữa. Nghe những lời chân thành này khiến Giang Nguyệt rất vui. Cô cũng muốn nói về ước mơ của Gia Tâm mà anh ấy đang gác lại. Tiếp đó Gia Tâm đã nói ra những nỗi niềm của mình với Giang Nguyệt. Bà mẹ nấp ở một bên cũng nghe thấy những tâm tư đó thì vô cùng xúc động. Vì giờ đây cậu con trai boy phố của bà đã thực sự trưởng thành rồi.
Ngày hôm sau, Gia Tâm mở một cuộc họp hội đồng quản trị để nói về vụ lùm xùm vừa rồi và xử lý tên nội gián trong công ty, không ai khác chính là Tống Tuyết. Khi bị đưa ra đủ bằng chứng tố cáo, Tống Tuyết vẫn giả mồm đổ lỗi cho Giang Nguyệt. Nhận được quyết định sa thải từ Gia Tâm thì ai cũng phản đối. Lúc này chủ tịch Kim bất ngờ xuất hiện và đồng ý với quyết định của Gia Tâm, đưa ra đủ bằng chứng khiến đám cổ đông im mồm. Bà cũng sa thải luôn anh con trai của mình. Gia Tâm vui như vớ được vàng vì anh đã được tự do và theo đuổi ước mơ đua xe của mình. Tất cả là nhờ cuộc tâm sự của Giang Nguyệt trước đó đã giúp chủ tịch Kim hiểu và chấp nhận cho con trai đi theo đam mê của mình. Tối đó Giang Nguyệt dẫn Gia Tâm tới trường đua và tặng anh một con phân khối lớn làm anh vui như một đứa trẻ vậy. Cả hai vui vẻ ôm nhau và trao nhau nụ hôn ngọt ngào. Sau đó cả hai đèo nhau trên con phân khối lớn khắp phố phường náo nhiệt, trải qua cung bậc cảm xúc hạnh phúc vô cùng. Ngày hôm sau ở trường đua Gia Tâm lúc luyện tập đã xảy ra một số lỗi khiến các khúc cua của anh không được hiệu quả. Huấn luyện viên không hề hài lòng với điều này, nhưng Gia Tâm xin được khắc phục và hứa sẽ cố gắng nhiều hơn để lấy lại phong độ. Biết anh gặp vấn đề về tâm lý nên huấn luyện viên đã tới an ủi, khuyên anh không cần phải chiến thắng bất kỳ ai. Người duy nhất Gia Tâm cần chiến thắng là chính bản thân anh và nỗi sợ trong anh. Còn ở bên này Giang Nguyệt đang tổ chức một buổi họp báo thanh minh cho Tinh Tinh. Đám khách mời và phóng viên ra sức mỉa mai. Tinh Tinh đã thất bại lại còn đi dạy người khác về tình yêu, quả đúng là lừa đảo. Nhưng vượt qua nỗi sợ và áp lực dư luận, Tinh Tinh đã hùng hồn phát biểu trước đám đông. Cô kể ra câu chuyện cuộc đời và những nỗ lực của bản thân để có được hạnh phúc như ngày hôm nay. Kết thúc phần diễn thuyết, cả khán phòng đồng loạt vỗ tay thán phục. Xong việc Giang Nguyệt liền gọi cho Gia Tâm, hẹn báo anh hôm nay tăng ca nên không về sớm được. Thế là Gia Tâm đợi bạn gái cả tối trước cửa công ty để đón cô về. Ai nhìn cũng phải ghen tị với tình yêu này. Tối đó Gia Tâm đã nói ra nỗi sợ của mình khi luyện tập. Giang Nguyệt động viên anh, chắc chắn anh sẽ chiến thắng và giành giải quán quân trong cuộc đua. Những ngày sau đó cả hai lại cuốn vào vòng xoay công việc. Ai cũng bận bịu và bị cuốn vào trong đó mà quên mất đi đối phương người mình thương. Đến buổi app nâng cấp của Love Note được ra mắt, cũng là ngày mà Gia Tâm tham gia giải đua. Giang Nguyệt đã có một quyết định táo bạo khi thay đổi địa điểm ra mắt ở phía trường đua. Gia Tâm đang vô cùng căng thẳng trước cuộc thi thì thật bất ngờ khi cả nhóm Love Note đã tới đây để cổ vũ cho anh, nhận được sự động viên từ Giang Nguyệt. Lời này khiến Gia Tâm như tăng thêm 200% công lực để thực hiện cuộc đua. Cùng lúc đó nhóm của Giang Nguyệt lên sóng livestream và cho ra mắt app nâng cấp Love Note, được hưởng ứng vô cùng nhiệt tình. Sau rất nhiều vòng đua căng thẳng thì Gia Tâm đã vươn lên vị trí số 3 và đang trên đã cán đích vô địch. Một sự cố tai nạn xảy ra làm một người trong đó ngã ra giữa đường ngay ở khúc cua số 7. Nhưng bằng sự quyết tâm vượt qua nỗi sợ, Gia Tâm đã chiến thắng khúc cua đó và giành lợi thế ở chặng cuối, thành công về đích với vị trí số 1, ngạo nghễ trở thành quán quân của mùa giải. Anh ôm Giang Nguyệt trong niềm vui chiến thắng trọn vẹn. Gia Tâm nâng trên tay chiếc cúp danh giá mà anh hằng mơ ước. Huấn luyện viên cũng thông báo một tin vui rằng bên Ả Rập đã mời anh tham gia đội tranh cúp Lạc Đà. Tối đó Gia Tâm ăn mừng chiến thắng cùng với cả tổ đội. Anh cũng thông báo việc Ả Rập đã tuyển anh sang để tham dự giải đua quốc tế. Giang Nguyệt thấy đây là một chuyện vui nhưng trong lòng lại buồn rất nhiều. Trở về nhà cả hai đã ngồi lại tâm sự về dự định trong tương lai. Anh sẽ phải xa Giang Nguyệt một thời gian để thi đấu và cô rất sẵn lòng để chờ. Anh biết là sẽ rất nhớ nhau nhưng cả hai sẽ gọi video mỗi ngày. Lúc chờ Giang Nguyệt đi tắm, Gia Tâm vô tình thấy được hộp que thử thai và anh vui mừng nhận ra mình sắp được làm bố. Điều đó càng khiến anh phải cố gắng nhiều hơn để lo cho tương lai của hai người. Việc đầu tiên anh cần làm là phải cầu hôn Giang Nguyệt trước đã. Thế là tối đó Giang Nguyệt được cô cháu Đa Hỉ Gài dẫn đi tới điểm chỉ dẫn và bảo đó là tiệc chia tay. Đồng nghiệp Giang Nguyệt đi theo anh nến đã được sắp sẵn trong vô cùng lãng mạn. Ở trên sân thượng cô bất ngờ khi trước mắt là một buổi lễ cầu hôn mà Gia Tâm đã chuẩn bị. Anh nói ra những lời từ đáy lòng, sau đó quỳ gối cầu hôn Giang Nguyệt trong một khung cảnh đầy lãng mạn. Cơ mà thế quái nào người anh thương lại từ chối, khiến cho Gia Tâm thì ngớ người, không hiểu bạn gái đang nghĩ gì. Khi anh biết bí mật rằng cô đã có thai, nhưng mà xui thay là que thử thai anh nhặt được là của Tinh Tinh. Còn về chuyện kết hôn thì Giang Nguyệt muốn để từ từ rồi mới tính tiếp được. Buồn bã trở về phòng, Gia Tâm như một kẻ mộng du khi không biết Giang Nguyệt nghĩ gì mà lại từ chối phũ phàng như thế. Không cưới sao cứ gieo hy vọng như vậy. Đúng lúc đó Đa Hỉ gọi thông báo rằng Ninh Viễn lại tới tìm Giang Nguyệt. Không biết có ý đồ gì, anh tới công ty xem xét tình hình ngay. Thì ra Ninh Viễn tới chỉ là để tạm biệt Giang Nguyệt vì anh sắp chuyển công tác sang nước ngoài. Nhìn thái độ ghen tuông của Gia Tâm thì liền bị anh Viễn cà khịa về màn tỏ tình thất bại, làm thanh niên cay điên mà không thể làm gì được. Giang Nguyệt cho biết cô nhận lời làm bạn gái anh thì đã không còn hình bóng ai nữa cả. Chỉ là chưa quen với việc cả hai sống chung rồi sẽ xảy ra mâu thuẫn nên chưa dám nhận lời cầu hôn. Không còn cách nào khác nên Gia Tâm phải gọi điện cầu cứu từ phía chị Tinh Tinh để xem giáo trình của chị có biện pháp gì không. Thế là ngay tối đó Gia Tâm xách hành lý tới nhà của Giang Nguyệt và lấy lý do là chủ nhà đuổi cổ nên qua đây ở ké tí. Sáng hôm sau còn dậy sớm chuẩn bị cho Giang Nguyệt bữa sáng rất đầy đủ, còn chọn cho cô đồ để đi làm. Rồi xin nghỉ tập để ở nhà làm hết việc nhà giúp Giang Nguyệt nữa chứ. Tiếp đó theo giáo trình của Tinh Tinh thì còn đường nhanh nhất chạm tới tình yêu là đi theo đường dạ dày. Thế là Gia Tâm ở nhà chuẩn bị rất nhiều món ngon do đích thân anh làm để chờ Giang Nguyệt về thưởng thức. Giang Nguyệt trở về thấy Gia Tâm ăn mặc bảnh bao mùng ngậm hoa hồng trông rất có hồn siêu phách lạc, nhưng xui thay là hôm nay cô mời cả nhóm đồng nghiệp về nhà dùng bữa. Thế là phá tan mất bữa tiệc lãng mạn mà Gia Tâm cất công chuẩn bị. Chuyển cảnh hứa Ninh Viễn tạm biệt Yên Nhiên để lên đường sang nước ngoài công tác. Nhưng khi lên máy bay anh bất ngờ khi thấy Yên Nhiên ở đây. Cô đã nghỉ việc ở Linh và đi theo tiếng gọi con tim, đi theo người yêu mình vẫn là một sự lựa chọn đúng đắn.
Còn về phía Gia Tâm và Giang Nguyệt khi đang đi sắm đồ cho em bé của Tinh Tinh thì gặp một bạn nhỏ bị lạc mất bố mẹ. Thế là cả hai đành phải trở thành bố mẹ bất đắc dĩ của cậu bé đó và đưa cậu đi chơi các trò ở khu trung tâm. Gia Tâm còn tranh luận với cậu bé về màu của cái xe nào ngầu hơn, nhưng cuối cùng vẫn phải chịu thua thằng bé. Tiếp đó cả ba đi ăn vui vẻ như một gia đình thực thụ. Cuối cùng phía trung tâm cũng gọi điện báo tìm được bố mẹ của cháu bé. Sau khi trao trả cháu bé đó, cả hai cũng hết nhiệm vụ làm bố mẹ bất đắc dĩ. Cặp đôi đã có trải nghiệm một ngày làm bố mẹ để xem có tiếp tục kế hoạch kết hôn và sinh con không. Gia Tâm thì vẫn cứ là ok và còn muốn sinh con gái cho bớt nghịch. Nhưng Giang Nguyệt nói anh cứ toàn lo xa, còn cô thì chưa tính đến nước đó. Chuyển cảnh hôm đó Giang Nguyệt và Gia Tâm về thăm nhà. Lời chào còn cao hơn mâm cỗ, hiểu điều đó anh liền chào hỏi nồng nhiệt hai bác là bố mẹ vợ làm ông bố khá ấn tượng. Sau khi kết thúc bữa cơm, hai mẹ con Giang Nguyệt vừa rửa bát vừa tâm sự mỏng. Phía bên này Gia Tâm và bố vợ cùng nhau chơi cờ vây như bao ông bố châu Á khác. Ông cũng dò xét Gia Tâm có tình cảm như nào với con gái mình. Bằng sự chân thành, Gia Tâm đã thuyết phục được ông bố vợ tin tưởng và giao con gái cho anh chăm sóc. Chuyển cảnh Tinh Tinh khoe với Giang Nguyệt rằng cô và Trương Hạo đã thành công đăng ký kết hôn và xóa kiếp độc thân. Bên này Da Hỉ cũng đã chấp nhận lời cầu hôn của anh bạn trai và chính thức kết duyên vợ chồng. Chiều hôm đó Gia Tâm tới chơi trước khi đi tập huấn khiến Giang Nguyệt rất vui. Anh cũng không buồn nữa vì bị cô từ chối nhiều nên cũng quen dần rồi. Sau đó cả hai đến thăm người bạn của Gia Tâm ở bệnh viện. Mẹ của anh bạn đó cảm ơn Gia Tâm suốt thời gian qua vẫn luôn quan tâm và chăm sóc gia đình họ. Hôm sau cả hai lại phải chia tay nhau để Gia Tâm lên đường đi thi đấu. Cả hai cố tỏ ra mạnh mẽ dặn dò nhau giữ gìn sức khỏe khi xe lăn bánh, thì trong lòng nước mắt là biển rộng. Vì họ sẽ phải xa nhau một khoảng thời gian dài, nửa năm sau dự án Love Note thành công rực rỡ và được cánh nhà báo săn đón. Trong buổi công bố giải ứng dụng xuất sắc nhất hôm đó, Hứa Ninh Viễn đại diện lên công bố giải thưởng. Không ai khác áp xuất sắc nhất chính là Love Note của Giang Nguyệt. Cô vinh dự đứng lên nhận giải thưởng và phát biểu đôi lời cảm nghĩ về sự thành công này. Một điều đặc biệt hơn đó là Giang Nguyệt đã gửi lời cảm ơn tới Gia Tâm, rằng anh là nguồn động lực to lớn giúp cô có được thành công như ngày hôm nay. Sau đó một đoạn video do chính Giang Nguyệt làm quay lại những khoảnh khắc khi anh vắng mặt và cô đã đồng ý nhận lời cầu hôn của anh. Cô đứng trước toàn thể khán phòng ngỏ lời cầu hôn lại với Gia Tâm. Và thế là cặp đôi của chúng ta trao nhẫn và thành đôi. Kể từ đó ai ai cũng hạnh phúc khi chứng kiến cảnh tượng và thế là bộ phim có một cái kết cực kỳ viên mãn. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.